Chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với tủ sách của Book for Successful Life. Với những tác phẩm hay, kênh chia sẻ kiến thức phát triển toàn diện bản thân qua các cuốn sách hay. Video hôm nay là một bài chia sẻ qua tác phẩm Đừng lựa chọn an nhàn khi còn trẻ. Book for Successful Life rất mong các bạn sẽ học hỏi được nhiều điều từ cuốn sách này và gặt hái thật nhiều thành công. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ cho người thực hiện có thêm nhiều động lực các bạn nhé. Ngay sau đây, xin các bạn hãy lắng nghe những trang sách đầu tiên. Rất nhiều người luôn ngưỡng mộ phong thái rạng ngời của những nhân vật thành công. Thậm chí có người thầm nghĩ, phải chi Mã Vân là cha của mình thì tốt biết bao. Mã Vân, Jack Ma, là tỷ phú, doanh nhân trong ngành thương mại điện tử của Trung Quốc. Ông là người sáng lập và chủ tịch điều hành của tập đoàn Alibaba. Bạn đã bao giờ nghĩ như vậy chưa? Khi nghĩ như vậy bạn bao nhiêu tuổi? 15 tuổi, 20 tuổi, 25 tuổi, 30 tuổi. Bạn vẫn còn trẻ như vậy. Trong độ xuân xanh phơi phới đó, bạn không dám mạo hiểm, không dám nỗ lực kiếm học bổng, không chịu tìm tòi những thử thách trong công việc, không phấn đấu hướng đến ước mơ của mình. Bạn vừa kết bạn trên WeChat, lướt Taobao mua đồ, ngủ nướng đến trưa, vừa mơ mộng rằng tốt nghiệp xong sẽ vào làm ở một công ty nổi tiếng, làm một thời gian sẽ được thăng quan tiến chức. Mơ mộng rằng khởi nghiệp xong sẽ lập tức nhận được tiền đầu tư. Cầm được tiền đầu tư là sẽ niêm yết trên sàn chứng khoán. Mơ mộng rằng muốn gì sẽ có đó. Không thiếu tiền cũng chẳng thiếu tình. An hưởng những năm tháng êm đềm trong cuộc đời mình. Nhưng dựa vào gì chứ? Dựa vào gì mà bạn cho rằng chẳng cần bỏ ra chút công sức nào, cuộc sống sẽ dâng đến tận miệng những thứ mà bạn muốn? Năm xưa, khi thành lập công ty phiên dịch Hải Bắc, Mã Vân luôn trong tình trạng thu không đủ chi. Để duy trì công ty, ông đã phải đi bán quần áo lót, quà tặng, thuốc men và các món đồ lặt vặt, tự mình bôn ba khắp nơi bán hàng, nếm đủ đắng cay tủi nhục, chịu đủ vất vả khổ sở. Trong suốt 3 năm trời, công ty phiên dịch sống sót nhờ công việc buôn bán của Mã Vân. Sau này, khi thành lập Alibaba, Mã Vân vẫn rất gian nan. Đi công chuyện bên ngoài đều phải đi bộ, rất ít khi gọi taxi. Nghe nói có một lần, ông cùng nhân viên ra ngoài mua đồ. Do phải xách rất nhiều đồ nên chẳng còn cách nào khác là phải gọi taxi. Họ đứng bên lề đường. Lúc sau có một chiếc ô tô hiệu Santana ghé vào. Họ liền xua tay không đi. Đợi mãi cho đến khi thấy một chiếc hiệu FAV mới chịu lên xe. Lý do là vì taxi hiệu FAV mỗi km rẻ hơn 2 tệ so với xe Santana. Chúng ta chỉ nhìn thấy mặt hào nhoáng, đẹp đẽ của những người thành công mà không hề biết rằng trước khi đạt được thành công, rất nhiều người trong số họ đã phải trong đèn thức đêm suốt bao năm tháng để làm việc cật lực. Mỗi ngày chỉ ngủ 2 đến 3 tiếng đồng hồ. Rồi bao nhiêu lần ngã xuống bùn đen, thậm chí còn bị kẻ khác dẫm đạp lên. Lại gặp phải biết bao tình cảnh trớ trêu, lâm vào đường cùng bế tắc. Khi mải miết đi tìm một công việc với mức lương cao, ổn định và không phải làm thêm, bạn cần hiểu rằng không bao giờ có công việc nào vừa nhiều tiền, vừa nhàn hạ lại gần nhà. Bạn cho đi bao nhiêu sẽ nhận lại bấy nhiêu. Bạn hoàn toàn có thể thành công nhưng thành công đó không thể đạt được chỉ trong ngày một ngày hai. Khi than vãn rằng mình không có một người cha giàu có, bạn phải biết rằng thời đại này không thể dựa vào cha và mẹ, mà phải dựa vào thực lực của bản thân. Nhà chính trị học người Pháp Raoul Amoros đã thống kê nguồn gốc tài sản của những nhân vật giàu có nhất ở các quốc gia khác nhau. Ông phát hiện ra rằng tỷ lệ những người giàu có nhất nhờ cha nhờ mẹ với những người giàu có nhất nhờ năng lực của bản thân về cơ bản là 1:1. Cũng có nghĩa là nếu bạn không có một ông bố giàu, bạn vẫn có cơ hội đạt được điều mình mong muốn nhờ vào năng lực của bản thân. Khi đánh mất ước mơ của mình trong những tháng ngày đơn điệu, lặp đi lặp lại, bạn cần phải biết rằng mơ ước vẫn ở đâu đó. Nhưng bạn có bắt tay vào thực hiện nó không? Bạn có thấy những ước mơ thuở nhỏ của mình thật mơ mộng hão huyền? Bây giờ nghĩ lại thấy nực cười biết bao. Khi trưởng thành, những ước mơ đó đã bị cơm áo gạo tiền gặm nhấm dần, mất đi thứ hào quang lung linh vốn có. Bạn không còn hy vọng gì vào ước mơ của mình nữa sao? Nếu bạn chưa từng nỗ lực đi tìm kiếm nó, làm sao biết mơ ước không thể thành hiện thực? Khi ca thán rằng hoàn cảnh bất lợi, công việc khó khăn,
Bạn cần phải biết rằng kiếm tiền chưa bao giờ là dễ dàng. Bất kỳ thời đại nào, kiếm tiền luôn giống như lao vào rừng rậm để khai phá và mở ra một con đường mới. Lắm khi trải qua muôn trùng khó khăn, nằm gai nếm mật, vật vã cả năm trời mà chẳng thu được đồng nào, thậm chí mất cả vốn liếng. Mã Vân từng nói rằng, những ai bảo làm ăn dễ dàng đều là những kẻ bịp bợm. Thời đại nào cũng thế, làm ăn đều phải mạo hiểm, đều phải đổ rất nhiều mồ hôi, phải đầu tư công sức và trí óc. Những chuyện như trở thành tỷ phú sau một đêm chỉ có trong phim truyền hình mà thôi. Những công việc tốt đều đòi hỏi tích lũy thời gian và tâm huyết. Bỏ thời gian và tâm huyết chưa chắc đã giúp cho công việc thuận lợi, nhưng không chịu bỏ thời gian và tâm huyết thì chắc không thể có công việc thuận lợi. Khi biết trên hành trình của mình, hết ngó trái lại ngó phải xem lúc nào mới về đích, bạn cần phải hiểu rằng con đường đi đến thành công có vô số trở ngại và khó khăn. Chỉ cần một vấn đề không thể giải quyết là rất có thể mọi công sức trước đó đều đổ sông đổ bể. Hấp tấp muốn mau chóng thành công rất dễ khiến chúng ta đi vào mê lộ. Thanh xuân là khoảng thời gian đẹp đẽ nhất trong đời, cũng là những năm tháng then chốt có thể quyết định tương lai của một người. Nếu bạn lựa chọn an nhàn trong 10 năm, tương lai sẽ buộc bạn phải vất vả 50 năm để bù đắp lại. Nếu bạn bươn trải vất vả trong 10 năm, chắc chắn bạn sẽ thu được 50 năm hạnh phúc. Tháng 11 năm 2015, Mã Vân tỷ phú thích đi giày vải đã nói rằng, tôi nguyện dùng toàn bộ tài sản của mình để đổi lấy thanh xuân. Để nói, điều quý giá nhất không phải là tiền bạc mà là thời gian. Đừng lựa chọn cuộc sống an nhàn trong những năm tháng cần sự phấn đấu. Nhân khi còn ở độ thanh xuân, với sự nhiệt tình, năng động và những bài học thất bại, hãy bước về phía trước, dựng xây một cuộc đời khác biệt. Tài năng khổ luyện mà thành mới là đạo lý đích thực. Trên hành trình đi đến trưởng thành, mỗi người trẻ đều phải trải qua những tháng ngày trầm luân, vất vả. Những tháng ngày đó có thể là 1 năm, cũng có thể là 3 năm, 5 năm. Xét cho cùng, muốn một đời không khổ nhọc, chúng ta phải chịu khổ nhọc một thời. Thế sự vô thường, tương lai khó có thể giống như dự liệu. Có cô bạn hỏi tôi rằng, cậu sẽ ở lại Bắc Kinh luôn chứ? Tôi trầm ngâm hồi lâu, thở dài nói, mình cũng chẳng biết nữa. Có thể hôm nay tôi vẫn ở Bắc Kinh, nhưng ngày mai tôi sẽ rời đi vì lý do nào đó. Ai mà biết được, tương lai khó có thể dự liệu trước. Tôi tin rằng không ít người cũng có cảm xúc giống như tôi, quán ăn vừa tháng trước cùng bạn bè ăn cơm ở đó, giờ đã giải tỏa, xây thành nhà ga. Tuần trước nơi đây là cửa hàng quần áo. Tuần này đã biến thành tiệm ăn vặt cây ngô đồng cổ thụ trước hiên nhà. Bỗng một ngày người ta đào gốc chuyển đi. Hôm qua thấy anh ấy vẫn còn khỏe mạnh. Hôm nay đã ngậm ngùi vào viện gặp mặt lần cuối. Chúng ta vẫn vừa cảm thán thế sự vô thường, vừa ngày ngày thấu chi sức khỏe, thấu chi cuộc sống, thấu chi thẻ tín dụng. Xung quanh chúng ta, nào là hội hút hít, hội say xỉn, hội đua xe rồi hội hết tiền không phải hiếm gặp. Bọn họ biết rõ rằng hút thuốc, uống rượu không tốt cho sức khỏe, biết rõ đua xe nguy hiểm thế nào, biết rõ phải tiết kiệm, phải nhìn về tương lai lâu dài, nhưng vẫn chẳng làm được. Tagore Rabindranath Tagore, hay Rabindranath Thakur, là một nhà thơ Bengal, triết gia Bà La Môn và nhà dân tộc chủ nghĩa được trao giải Nobel văn học năm 1913, trở thành người châu Á đầu tiên đoạt giải Nobel. Từng viết, khoảng cách lớn nhất trên thế giới là khoảng cách giữa cá và chim. Một thì bay lượn ở trên trời, một thì tận cùng dưới đáy biển. Còn tôi thì cho rằng khoảng cách lớn nhất trên thế gian là khoảng cách của thế sự vô thường. Hôm nay hào hoa phong nhã, ngày mai đã tóc rối đầu bù. Hôm nay sự nghiệp thành công, gia đình viên mãn, ngày mai đã nhà tan cửa nát. Không phải tôi cố nói những lời kỳ quặc để gây sự chú ý, mà tôi biết căn bệnh lớn nhất của con người chính là không có khả năng nhìn nhận sự vô thường. Một lần nọ, Phật đã dẫn theo vài vị thị giả xuất hành. Khi đó đương lúc giữa trưa, tiết trời oi nóng, Phật đã thấy khát nước vô cùng. Bèn dặn thị giả A Nan, khi nãy chúng ta vừa đi qua một con suối nhỏ, ngươi hãy quay lại đó múc một chút nước về đây. A Nan quay lại tìm con suối kia, nhưng con suối quả thực quá nhỏ. Nước vẩn lên rất nhiều bùn cát, trở nên đục ngầu, không thể uống được. A Nan quay về kể với Phật Đà,
Nước dưới suối rất bẩn, không thể uống được. Đệ tử biết có một con sông chỉ cách đây vài dặm, để đệ tử đến đó múc nước về. Phật Đà đáp, không. Ngươi hãy quay lại con suối kia chéo ngược. A Nan ngoài mặt thuận theo, nhưng trong lòng thì không phục. Ông cho rằng dòng nước đó làm sao được, chỉ thêm lãng phí thời gian, mất công đi lại. Khi xê lại nơi đó, ông phát hiện ra nước đã sạch hơn một chút, nhưng còn vẩn lên rất nhiều bùn cát, vẫn chẳng thể uống được. Thế là ông đành quay về, hỏi, cớ sao ngài lại kiên trì như vậy? Phật Đà không giải thích, chỉ nói, hãy quay lại thêm lần nữa. A Nan bất đắc dĩ nghe theo. Khi ông đến nơi, quả tình con suối trở lại trong sạch như lúc mọi người mới đi qua. Bùn cát đã lắng hẳn xuống đáy. A Nan bật cười sung sướng, nhanh chóng gánh nước trở về. Quỳ bái dưới chân Phật Đà nói, ngài đã dạy đồ đệ một bài học vĩ đại. Cho dù là con suối nhỏ trong rừng hay dòng sông trong cuộc đời, sẽ chẳng có gì là mãi mãi. Nước suối bị bẩn chỉ là nhất thời. Cùng với dòng chảy của thời gian, nó sẽ gột sạch bùn cát, một lần nữa trở lại trong sạch như vốn có. Nếu chỉ nhìn vào sự thay đổi nhỏ nhoi diễn ra trước mắt, chúng ta sẽ không thể nắm bắt được toàn cảnh. Thế nên, dõi mắt theo tổng thể và ứng biến tùy giai đoạn mới là sách lược tốt nhất. Cuộc đời vô thường. Rất nhiều người ngây thơ cho rằng được ngày nào hay ngày đó. Có gì mà không tốt. Chắc tai bay và gió sẽ trừ mình ra. Nghĩ nhiều vậy làm gì? Chẳng phải khó khăn vẫn chưa đến hay sao? Họ đã quên mất một điều, thảy những chuyện tốt xấu đều không xảy ra một cách chậm rãi, có quy luật như chúng ta tưởng. Lão Tử từng nói, họa là chỗ dựa của phúc, phúc là chỗ nấp của họa. Trên thế gian không có cái họa tuyệt đối, cũng chẳng có cái phúc tuyệt đối. Hai thứ đó nương dựa lẫn nhau, cùng nhau chuyển hóa. Nói cách khác, việc xấu đang xảy ra trước mắt chúng ta có thể sẽ mang lại kết quả tốt, và chuyện tốt cũng có thể diễn tiến thành kết quả xấu. Trang Tử từng nói, an nguy tương dị, phúc họa tương sinh. Có nghĩa là, an định và nguy nan có thể thay nhau chuyển hóa. Tai họa và hạnh phúc cũng có thể trở thành nhân quả của nhau. ASSE, kỹ sư người Anh ban đầu dự tính sẽ đáp một chuyến bay của hãng hàng không Pháp. Nhưng do đã kín chỗ nên đành mua vé chuyến bay AF 447. Nào ngờ AF 447 lại trở thành chuyến bay tử thần. ASSE không bao giờ trở về nữa. Còn Stefan, người Hà Lan vốn định về nước trên chuyến bay AF 447. Nhưng vì bạn bè ngăn cản, nên cuối cùng anh đã không đáp chuyến bay đó. Có lẽ ai đó sẽ cảm thán rằng đây chẳng phải là ý trời hay sao? Không. Đây chính là thế sự vô thường. Ai dám đảm bảo bầu trời sẽ mãi trong xanh vời vợi? Ai dám đảm bảo máy bay sẽ không xuất hiện bất cứ sự cố nhỏ nào? Chẳng ai dám đảm bảo. Cũng đạo lý tương tự, chẳng ai có thể đảm bảo rằng cuộc đời của bạn, chỗ dựa của bạn sẽ mãi mãi thuộc về bạn. Tô Thức, 1037 đến 1101. Tự Tử Chiêm, hiệu Tô Đông Pha, là nhà văn, nhà thơ nổi tiếng Trung Quốc thời Tống từng nói, người có bị, hoan, ly, hợp, trăng thì sáng tỏ, khuyết, tròn. Đây chính là quy luật của vô thường. Nhà văn Tam Mao cũng từng nói, hợp rồi tan của đời người cũng chỉ trong một ý niệm. Cái chết chỉ để dẫn bước vào một tầng khác của sinh mệnh. Hợp tan vô thường cũng là một hiện tượng tự nhiên. Chúng ta không cần quá đau buồn. L.I.Z. Murray sinh ra trong một khu ổ chuột ở thành phố New York. Từ nhỏ đã phải sống trong môi trường khắc nghiệt với thuốc phiện, AIDS và đói khát. Cho dù cha mẹ không thể gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn nên cũng bị nghiện. Nhưng L.I.Z. vẫn rất yêu thương họ. Do gia cảnh khốn khó, L.I.Z. luôn trong bộ dạng rách rưới, bẩn thỉu, đầu tóc lúc nào cũng đầy cháy, thường phải chịu đựng sự chê cười và bắt nạt của các bạn. Năm 15 tuổi, cô đã dốc sức để duy trì sự tồn tại cho ngôi nhà vốn đã mục nát của mình. Cô bắt đầu lưu lạc nơi đầu đường xó chợ, lang thang nhặt rác kiếm sống, cả đêm ngồi trên tàu điện ngầm. Bởi chỉ khi ngồi trên tàu điện ngầm, cô mới có được những giấc mơ ấm áp. Không lâu sau, mẹ của L.I.Z. qua đời vì AIDS. Cô thực sự đau buồn. Cô quyết định mình phải thay đổi vận mệnh, nắm bắt mọi cơ hội. Không lâu sau, L.I.Z. quay lại trường học. Do không có một gia cảnh tốt nên cô chỉ có thể học tập và ngủ bù trên tàu điện ngầm hoặc hành lang.
Với sự nỗ lực phi thường của mình, LIZ chỉ mất 2 năm để hoàn thành xong giáo trình 4 năm, nhận được học bổng của thời báo New York và được nhận vào Đại học Harvard với thành tích xuất sắc. Ngay cả bà hoàng talk show nước Mỹ, Oprah Winfrey cũng vô cùng cảm động trước sự điềm tĩnh và nghị lực vượt lên số phận của LIZ và đã trao giải thưởng Fearless, không biết sợ hãi, cho cô. Trong cuốn sách Home Restore Harvard, từ không nhà đến Harvard, LIZ nói, tại sao tôi phải cảm thấy tủi thân? Đây chính là cuộc sống của tôi. Tôi thậm chí phải cảm ơn nó, bởi nó khiến cho tôi trong bất cứ tình huống nào cũng phải tiến về phía trước. Tôi không có đường lùi. Tôi chỉ có thể không ngừng nỗ lực, bước về phía trước. Lời LIZ nói rất có lý. Không có một gia cảnh tốt, cũng không có môi trường học tập đầy đủ. Nhưng như vậy cũng không phải là lý do khiến bản thân cô chán nản, từ bỏ. Chính vì phải trải qua vô vàn khó khăn trong cuộc sống, nên mới phải khắc phục những khó khăn đó, tiến về phía trước. Giống như Pavel Kokezhin, nhân vật trong cuốn tiểu thuyết Thép đã tôi thế đấy của nhà văn hiện thực Xô Viết Nikolai A. Ostrovsky, từng nói rằng, với con người, điều quý giá nhất là cuộc sống. Mỗi người chỉ có một cuộc sống mà thôi. Vậy chúng ta phải trải qua cuộc sống vốn chỉ có một lần duy nhất này thế nào đây? Đúng vậy, ai cũng biết sự quý báu của cuộc sống. Nhưng có bao nhiêu người thực sự trân trọng sinh mệnh, trân trọng cuộc sống? Đối với vấn đề này, nhà văn, triết gia, thủ môn bóng đá, viết kịch, lý luận người Pháp nổi tiếng, cùng với Jean-Paul Sartre, Albert Camus là đại diện tiêu biểu nhất của chủ nghĩa hiện sinh. Ông có những kiến giải như sau: nếu như có tội, không phải bởi vì bạn cảm thấy tuyệt vọng với cuộc sống, mà là vì bạn ký thác hy vọng vào kiếp sau, từ bỏ những điều tốt đẹp vô giá trong kiếp này. Cuộc sống vốn dĩ tự thân nó đã có vô số những điều được, mất. Nếu chỉ nhìn vào điều mà bản thân đã mất, không để tâm tới những điều đáng để tìm kiếm trong tương lai, thì cho dù cuộc sống của bạn vẫn chưa đi tới đoạn kết, thực chất nó đã hoàn toàn khô kiệt, vô vọng ngay từ lúc này. Cuộc sống vô thường, nhưng tư tưởng của chúng ta có thể linh hoạt cùng thời gian. Chỉ cần dám tiến một bước về phía trước, bạn sẽ thấy những sự thay đổi bất ngờ. Kỳ thực, chúng ta phải cảm tạ sự vô thường. Chính vì những biến hóa khôn lường trong cuộc sống, chúng ta mới có thể sống ở hiện tại, tận dụng từng phút từng giây để quyết định và thay đổi, làm cuộc đời mình phong phú và thêm phần ý nghĩa. Tại sao bạn luôn tràn đầy năng lượng tiêu cực? Nhìn bảng tin trên Facebook, nhiều khi chúng ta thấy năng lượng tiêu cực xuất hiện ở khắp mọi nơi. Nào là môi trường làm việc không ổn, nhiều chuyện bất công quá đỗi, điều kiện kinh tế không được sung túc, có những điều kỳ vọng để rồi lại thất vọng, có tâm chưa chắc đã hái được quả ngọt, bị oan uổng, bị phê bình. Những nguồn năng lượng tiêu cực này hoặc là trực tiếp, hoặc là ẩn giấu. Trên thực tế, khoảng cách giữa tiêu cực và tích cực rất mong manh. Nghĩ không thấu là bởi chúng ta thường nhìn nhận sự việc một cách quá nặng nề, cực đoan. Trong cô nhi viện nọ có một đôi bạn rất thân. Không lâu sau cả hai đều được những gia đình giàu có nhận nuôi. Hai đứa trẻ đều được học ở những ngôi trường danh giá. Nhưng sau đó hoàn cảnh của chúng dần dần đổi khác. Một người ở tuổi 40 trở thành một thương nhân thành công, hoàn toàn có thể nghỉ hưu hưởng thụ cuộc sống thanh thản, an nhàn. Người còn lại làm giáo viên, thu nhập thấp nên luôn cảm thấy bản thân thật kém cỏi, thất bại. Một ngày nọ, họ tình cờ gặp lại nhau khi đi cầu phúc ở một ngôi chùa. Sau khi tay bắt mặt mừng, họ bắt đầu kể lại những trải nghiệm của bản thân suốt những năm qua. Vị thương nhân nọ đã đi rất nhiều nơi. Ông thao thao bất tuyệt kể những câu chuyện thú vị khi chu du thế giới. Còn người thầy giáo thì chỉ kể toàn những chuyện bất hạnh của bản thân. Ông là một đứa trẻ châu Á mồ côi đáng thương phải theo gia đình cha mẹ nuôi sang tận Thụy Sĩ xa xôi. Cảm thấy cô độc đến thế nào, vân vân. Nỗi oán thán của ông ta ngày càng nặng nề. Vị thương nhân cuối cùng phải ngăn lại, đủ rồi. Anh đã nói xong chưa? Anh nãy giờ toàn kể bản thân đã bất hạnh thế nào. Anh đã từng nghĩ xem nếu như trong hàng trăm hàng ngàn đứa trẻ năm đó, cha mẹ nuôi của anh lựa chọn đứa trẻ khác thì bây giờ anh sẽ ra sao? Người thầy giáo nói giọng tủi thân, anh không biết đấy thôi. Nguyên do khiến tôi không vui là bởi. Sau đó, ông ta lại bắt đầu kể lại tất cả những sự đối xử bất công mà người đời đã dành cho mình. Vị thương nhân lắc đầu buồn bã, thật không thể tưởng tượng được là anh vẫn nghĩ như vậy. Khi 25 tuổi,
Tôi không thể chịu đựng thế giới xung quanh được nữa. Tôi căm hận tất cả mọi thứ. Tôi căm hận tất cả mọi người. Cảm giác như tất cả mọi người đều đang chống lại mình. Khi đó tôi luôn cảm thấy đau lòng, bất lực và cũng rất mệt mỏi. Khi đó suy nghĩ của tôi cũng giống như anh bây giờ. Chúng ta có đủ lý do để oán trách. Ông cảm khái, tôi khuyên anh chớ nên đối xử với bản thân như vậy nữa. Anh không cần phải sống trong tâm thế như một đứa trẻ mồ côi đã trải qua một cuộc sống bi thảm thực thụ. Trên thực tế, anh đã có được điều kiện giáo dục vô cùng tốt. Anh đang gánh trên vai trách nhiệm giúp đỡ những người khác thoát ly cảnh nghèo khổ, chứ không phải tìm những cái cớ than thân trách phận để tự bủa vây chính mình. Sau khi thực sự thoát khỏi cảm giác thương hại bản thân, đồng thời ý thức được mình đã mắn biết bao, tôi mới đạt được thành công như ngày hôm nay. Nghe xong những lời cảm khái, lay động tâm can của vị thương nhân, người thầy giáo cảm động vô cùng. Đây là lần đầu tiên có người gạt bỏ được những suy nghĩ của ông, cắt đứt những hồi ức khốn khổ của ông. Vậy mà tất thảy những hồi ức đó đã từng dễ dàng nhận được sự thương hại của biết bao người. Người bạn thương nhân đã giải thích một cách rõ ràng hai người họ đều phải trải qua một hoàn cảnh giống nhau. Nhưng điều khác biệt là thông qua việc tự mình lựa chọn một cách sáng suốt. Vị thương nhân đã nhìn thấy được mặt hữu ích cho bản thân, còn người thầy giáo lại chỉ nhìn thấy những ảnh hưởng bất lợi đối với mình. Có câu châm ngôn rằng, phàm là tường thì đều có cửa. Cho dù bức tường trước mặt hoàn toàn kín mít, bạn vẫn có thể coi nó là một con đường để thoát ra. Cuộc sống không phải là sự ganh đua. Hạnh phúc khởi nguồn từ sự trân trọng. Nếu có thể điều tiết trọng sự chú ý của mình một cách có ý thức, bạn sẽ lấy lại sự cân bằng mới mẻ cho tâm lý lệch lạc của mình trước kia. Sự cân bằng này chắc chắn sẽ ổn định cảm xúc và tình cảm của bạn. Cái gọi là ma đạo từ tâm trí mà ra. Thiên đường và địa ngục chỉ cách nhau một ý niệm. Chỉ khi thường xuyên gột rửa và cảnh tỉnh tâm trí của mình, bạn mới có thể đảm bảo không bị tâm ma khống chế, từ đó tránh được những tai họa vô cùng, không đi đến bước hại mình hại người. Tư tưởng khác nhau thì đánh giá đối với sự việc xảy ra cũng hoàn toàn khác nhau. Tất nhiên nó sẽ ảnh hưởng tới thái độ xử lý vấn đề, cũng ảnh hưởng đến đường đời của chúng ta sau này. Xét cho cùng, sống trên đời cần phải có trí tuệ. Nếu không đủ sáng suốt, vậy chí ít bạn phải có một tư tưởng khoáng đạt. Dùng tư tưởng bi quan, hẹp hòi, hà khắc để nhìn nhận vấn đề, bạn sẽ thấy thế giới này toàn một màu u ám. Dùng tư tưởng lạc quan, khoáng đạt và thấu hiểu để nhìn nhận vấn đề, bạn sẽ nhìn ra được mặt tốt đẹp của sự vật. Có hai tù nhân cùng bị nhốt trong một nhà lao. Họ phải nhìn cảnh vật bên ngoài qua một ô cửa sắt bé tí. Một người nhìn thấy bầu trời đầy sao vô cùng huyền bí, đẹp đẽ. Người còn lại thì chỉ thấy dưới đất toàn là rác rưởi và bùn lầy. Đây chính là sự khác biệt. Khi nghĩ một cách thấu suốt, chúng ta mới có thể thấy được hạnh phúc của chính mình. Sinh ra nơi trần thế, mỗi người đều phải trải qua phong ba, khổ nạn. Đối diện với gian nan khốn khổ không thể tránh khỏi. Nghĩ thấu chính là thiên đường, nghĩ quẩn chính là địa ngục. Trên đời này, chẳng có trở ngại nào là không thể vượt qua. Bạn có còn nhớ những lời lẽ hào sảng, khí khái mà mình đã từng nói? Không có anh ta, tôi vẫn sẽ sống tốt. Nếu không thành công, chẳng thà tôi chết đi cho xong, nếu ngay cả chuyện này mà cũng chẳng làm tốt mình sẽ làm được gì chứ? Nếu cuộc sống này bắt nạt tôi sẽ giáng trả thật mạnh mẽ. Kết quả thì sao? Không có anh ta bạn vẫn sống tốt, thậm chí còn sống tốt hơn. Bạn không thành công, nhưng vẫn đang kiên trì và khát vọng thành công. Bạn chưa làm tốt một việc gì đó, nhưng bạn không vì thế mà chán nản. Cuộc sống này lừa lọc, bắt nạt bạn. Bạn đã giáng trả nó ra sao? Bạn không chỉ không giáng trả, mà còn tiếp tục nỗ lực phục vụ cuộc sống. Giờ đây nhớ về những điều này, chẳng phải sẽ trở thành trò cười hay sao? Đúng vậy, trên đời này chẳng có trở ngại nào là không thể vượt qua. Tất cả đều sẽ trôi, luận bạn đã trải qua điều gì, đang trải qua điều gì. Đường đời bạn vẫn phải bước tiếp. Nỗi đau sâu đậm đến mấy, khi đã biến thành quá khứ, vết thương cũng sẽ lại lành. Có một thanh niên nọ làm việc trong chuỗi nhà hàng thức ăn nhanh. Mức lương vô cùng bèo bọt, trong ví thường rỗng tuếch. Do không có tiền mua đồ nên thú vui duy nhất của anh ta là đi dạo phố. Anh ta đã sắp 30 tuổi rồi, vậy mà vẫn chưa làm nên trò trống gì.
Trong mắt của những bạn bè đồng trang lứa, đây quả là một điều rất mất thể diện. Để lẩn tránh khỏi những lời đàm tiếu, để lẩn tránh đám bạn thân lần nào cũng giục cưới, anh ta chọn cách đến nơi đất khách quê người, tiếp tục bươn trải. Trong một lần liên hoan, anh ta ngồi cạnh ông chủ nhà hàng, lấy hết dũng cảm kể những nỗi phiền muộn của mình, với hy vọng ông chủ có thể tiết lộ một chút bí quyết làm giàu. Cậu biết không, rất nhiều người từng hỏi tôi như vậy. Ông chủ nói với anh ta. Vậy bọn họ bây giờ ra sao ạ? Khi đến tìm tôi, bọn họ nghèo rất mùng tơi, lúc nào cũng buồn bã, u sầu. Bây giờ họ đều tìm được mảnh đất lập thân của riêng mình rồi. Vậy, ông đã nói gì với bọn họ? Anh ta vô cùng sốt ruột, muốn biết được câu trả lời. Tôi nói với họ rằng mọi chuyện rồi sẽ qua thôi. Mọi chuyện đều sẽ qua. Đây đâu phải bí quyết làm giàu gì chứ? Anh ta lẩm bẩm nói. Trong lòng thầm nghĩ đúng rồi. Tại sao ông chủ lại nói điều này với mình chứ? Cậu không tin phải không? Người thanh niên mỉm cười ngần ngại, không nói không rằng. Ông chủ cười xòa, nói, kỳ thực ấy mà. Chớ để ý đến những gì mà mình chưa có. Phải tập trung nhiều hơn vào nguồn lực mà mình đang có. Sau đó tận dụng những nguồn lực đó để phấn đấu. Phấn đấu thành công, cuộc sống sẽ trở nên tốt đẹp hơn. Đến lúc đó, nghèo khổ, bất hạnh chẳng phải sẽ trở thành quá khứ rồi sao? Nhưng tôi làm gì có nguồn lực nào? Tôi sẽ cho anh 10.000 tệ. Anh đồng ý cho tôi một con mắt chứ? Không được. Sao có thể như vậy chứ? Anh ta giật mình, đáp một cách dứt khoát. Vậy thì tôi sẽ cho 20.000 tệ. Anh đưa tôi đôi tay nhé. Không, đôi tay cũng không được. Anh ta kêu lên kinh ngạc. Anh có một đôi mắt, thế nên có thể học hỏi. Anh có một đôi tay, thế nên có thể lao động. Bây giờ anh hiểu chưa? Anh đã có những tài sản vững vàng như vậy rồi. Đây chính là bí quyết làm giàu của tôi. Ông chủ mỉm cười nói. Chàng trai trẻ nghe xong mà nửa tỉnh nửa mê. Anh ta cảm tạ ông chủ, ngẩng đầu sải bước đi ra, thấy mình đột nhiên trở thành một đại gia. Thì ra mình vốn đã có nhiều tài sản như vậy rồi. Mọi chuyện đều sẽ qua trở thành câu danh ngôn trong cuộc đời của anh ta, chỉ lối cho anh ta bước tiếp. Khi gặp khó khăn, anh ta sẽ nghĩ đến câu nói này để cổ vũ chính mình. Khi gặp khổ đau, anh ta sẽ nghĩ đến câu nói này để vực dậy chính mình. Một năm trôi qua, người thanh niên cảm thấy câu nói này thật vô cùng hiệu nghiệm. Từ một nhân viên quèn, anh ta thăng tiến và trở thành cửa hàng trưởng. Anh ta tin rằng mình sẽ có những tiến bộ lớn hơn nữa, bởi vì tất thảy gian nan, khốn khó đều sẽ trở thành quá khứ. Trong cuộc sống, có không ít người giống với người thanh niên này. Họ đều chờ đợi thành công đến gõ cửa, luôn tự lừa dối bản thân với tâm lý rằng mình không gặp thời. Thực ra, không phải họ không gặp thời, mà bởi họ không dám dấn thân bước tới. Có rất nhiều sự việc tựa như gió thoảng mây bay. Chỉ khi trân trọng những gì mình đang có, chúng ta mới không phải nuối tiếc trong cuộc sống. Giờ đây, khi đã hiểu ra rằng rất nhiều sự việc rồi sẽ qua đi, chúng ta cần phải có một thái độ sống đúng đắn. Nếu vẫn một mực coi giả là thật, u mê lạc lối, cuối cùng chúng ta sẽ chẳng có được gì. Ngược lại còn đánh mất chính mình. Quá khứ tất nhiên có rất nhiều điều mà chúng ta không thể đạt được. Nếu đã không có được, chúng ta cần học cách buông bỏ. Không nên cố chấp níu giữ. Cuộc đời ngoài việc sống chết ra, tất cả đều là chuyện nhỏ. Nếu đã là chuyện nhỏ thì nhất quyết không được dùng những chuyện nhỏ đó để làm lý do dằn vặt bản thân. Chỉ cần hiểu được điều này, bạn sẽ phát hiện ra thế nào là sinh ở cửa tử, dù khốn khó vẫn có niềm vui. Nhẫn nại là một chiến lược, không phải là sự sợ hãi. Trong cuộc sống, có rất nhiều việc cần phải nhẫn nại. Có rất nhiều câu nói phải kiềm chế. Có những lúc phẫn nộ nhưng phải tự mình chế ngự. Cũng có lúc phải kìm nén tình cảm của bản thân. Khi bạn không cam tâm trở thành nô bộc của vận mệnh, nhưng lại không nắm được yết hầu của nó, nhẫn nại chính là sự tu luyện khó nhất, nhưng cũng hữu hiệu nhất. Tiểu Vương là một chàng trai trẻ tuổi vô cùng khí khái. Cậu ta vừa tốt nghiệp một trường học nghề ở Thượng Hải, sau đó ứng tuyển vào công tác trong một giàn khoan dầu trên biển. Chú Hoàng,
Tổ trưởng phụ trách là cấp trên trực tiếp của cậu ta. Một ngày nọ khi đang làm việc trên biển, chú Hoàng giao cho Tiểu Vương một nhiệm vụ rất gian nan, yêu cầu cậu ta mang theo một cái hộp đã được bọc kỹ. Trong một khoảng thời gian nhất định phải leo lên được đỉnh giàn khoan cao vài chục mét. Giao cái hộp đó cho giám đốc La. Tiểu Vương vốn rất cường tráng. Cậu lập tức đeo cái hộp kia lên vai rồi rảo bước leo lên những cầu thang nhỏ hẹp, quanh co để lên tới đỉnh giàn khoan. Khi cậu ta thở hổn hển, mồ hôi nhễ nhại đặt chân lên đỉnh, giao cái hộp cho giám đốc La. Giám đốc La chỉ lặng lặng ký tên lên trên hộp, rồi lại bảo Tiểu Vương mau leo xuống đưa cái hộp cho chú Hoàng. Thế là Tiểu Vương lại leo xuống dãy cầu thang quanh co, nhỏ hẹp, giao cái hộp cho chú Hoàng. Nhưng chú Hoàng cũng lại ký tên trên chiếc hộp đó, rồi bảo cậu ta leo lên giao cho giám đốc La. Tiểu Vương hết chịu nổi. Cậu ta nhìn chú Hoàng, thắc mắc, chú Hoàng, tại sao không ký luôn tên trước khi bảo cháu giao hộp cho giám đốc La? Như vậy chẳng phải sẽ đỡ mất công chạy một chuyến hay sao? Chú Hoàng chẳng buồn nhìn Tiểu Vương, chỉ đáp, bảo đi thì cậu cứ đi. Nhanh lên, chớ có làm lỡ việc. Tiểu Vương dù cảm thấy bực, nhưng sau một hồi do dự, cậu ta đành quay trở lại cầu thang. Lần thứ hai leo lên đỉnh giàn, cậu ta đã thấm mệt, mồ hôi vã ra như suối, đôi chân bắt đầu run rẩy. Cũng giống như lần trước, giám đốc La lại ký lên chiếc hộp, rồi lại bắt mang hộp xuống. Lần này Tiểu Vương không chịu nổi nữa, giám đốc La, tại sao vẫn phải giao hộp xuống ạ? Chẳng phải chú Hoàng cũng đã ký tên rồi hay sao? Nhân đây cũng xin được nhắc rằng, giám đốc đã ký 2 lần rồi. Thái độ của giám đốc La và chú Hoàng cũng giống nhau. Chẳng buồn nhìn Tiểu Vương lấy một cái. Lạnh lùng nói, bảo đi thì cậu cứ đi. Nhanh lên, chớ có làm lỡ việc. Tiểu Vương lau mồ hôi trên mặt, quay người lếch thếch bước xuống cầu thang, giao lại cái hộp. Lần này ký xong chú Hoàng lại bắt cậu ta giao cho giám đốc La. Tiểu Vương thật sự ức chế. Cậu ta thấy mình chẳng khác nào một món đồ, bị cấp trên đá qua đá lại, hành hạ như một con khỉ. Nhưng làm gì còn cách nào? Ai bảo mình chỉ là một công nhân quèn cơ chứ? Cậu ta cố gắng kiềm chế lau mồ hôi trên mặt, ngẩng đầu nhìn lên dãy cầu thang đã leo lên leo xuống tới mấy lần, nhấc cái hộp lên vai, bắt đầu uể oải leo lên. Khi lên đến đỉnh giàn, cả người cậu ta mồ hôi nhễ nhại chảy thành dòng mướt mải từ trên gò má xuống. Đây đã là lần thứ 3 giao hộp cho giám đốc La. Lúc này giám đốc La nhìn cậu ta rồi chậm rãi nói, chàng trai trẻ, cũng khá phết nhì. Mau mở hộp ra đi. Tiểu Vương vội vàng xé toạc giấy bọc, mở chiếc hộp ra. Bèn phát hiện bên trong chỉ có 2 chiếc hũ thủy tinh, một hũ là cà phê, hũ còn lại là đường pha cà phê. Cuối cùng cậu ta không nén nổi cơn giận, đưa ánh mắt uất ức về phía giám đốc La. Trong lòng thầm chửi, quá đáng. Chỉ vì chút cà phê này mà bắt tôi leo lên leo xuống mấy lần, lại còn ký tên nữa chứ. Thật không thể chịu nổi. Giám đốc La dường như chẳng có tâm trạng dò xét thái độ của Tiểu Vương. Ông nói một cách hờ hững, pha cà phê cho tôi đi. Đừng quên thêm đường vào. Như vậy mới thơm. Lúc này, Tiểu Vương không chịu nổi nữa, ném thẳng chiếc hộp xuống đất, gằn giọng nói, tôi không làm nữa. Dứt lời, cậu ta nhìn chiếc hộp lênh láng dưới sàn, cảm thấy trong lòng nhẹ nhõm ít nhiều. Cơn giận như được phát tiết ra. Giám đốc La thấy vậy, bèn chậm rãi đứng dậy nhìn vào mắt cậu ta, nói, cậu có thể đi. Nhưng niệm tình cậu đã leo lên đây tới 3 lần. Tôi có thể nói cho cậu biết rằng lúc nãy bảo cậu làm việc này là vì có thuật ngữ chuyên môn gọi là huấn luyện chịu đựng cực hạn. Chúng ta tác nghiệp giữa biển khơi, bất cứ lúc nào cũng có thể gặp nguy hiểm. Yêu cầu mọi nhân viên đều phải có sức chịu đựng phi thường trước những thử thách, nguy hiểm. Như vậy mới có thể hoàn thành các nhiệm vụ tác nghiệp trên biển. Thật đáng tiếc, cả 3 lần cậu đã hoàn thành, chỉ thiếu một chút ở lúc cuối. Thành ra không được uống cà phê ngon do chính mình pha. Bây giờ cậu có thể đi rồi. Nghe xong lời của giám đốc La, Tiểu Vương vô cùng sửng sốt. Xem ra cậu ta lại phải chuẩn bị hồ sơ để đi xin việc rồi. Đây quả là một bài học đắt giá về thực tiễn cuộc sống sau khi rời khỏi ghế nhà trường và chính thức bước chân vào xã hội. Nhẫn nại đồng nghĩa với đau khổ, bởi lẽ nhẫn nại sẽ áp chế tâm tính. Thế nhưng,
Thành công thường chỉ xuất hiện sau khi bạn chịu đựng được những nỗi đau mà người thường không thể chịu đựng. Tuyệt đối đừng từ bỏ khi chỉ còn chút xíu nữa thôi. Rất nhiều khi để nhẫn nại thì sẽ phải đau khổ, nhưng kết quả của nó sẽ là mật ngọt. Tôi đã từng xem một thí nghiệm, vỏ chanh sau khi ngâm chiết đầy đủ, vị đắng của nó sẽ thẩm thấu vào nước trà. Đó là một hương vị thơm mát, ngọt lành. Nhưng nếu chiết xuất toàn bộ hương chanh ra trong vòng 3 phút thì sẽ khiến trà pha có vị nồng đắng. Chất lượng trà bị ảnh hưởng rõ rệt. Cuộc sống cũng vậy, tình yêu cũng thế. Chỉ cần có đủ lòng bao dung và sự nhẫn nại, tất thảy sẽ biến thành một hình hài khác. Shirley là người dẫn chương trình của một đài truyền hình. Không những ngoại hình ưa nhìn, năng lực xuất sắc mà còn chăm chỉ. Shirley ban ngày phụ trách phỏng vấn chuyên mục tài chính kinh doanh. 7 giờ 30 phút tối lại phụ trách mục tin tức trong khung giờ vàng. Trong mắt của những người khác, sự nghiệp của Shirley quả thực đang lên như diều gặp gió. Thăng chức chỉ là chuyện sớm muộn. Nhưng trên thực tế, Shirley lại có những nỗi phiền muộn riêng. Do ứng xử chưa được khéo léo nên đắc tội với trưởng ban tin tức, lúc nào cũng bị cấp trên gây khó dễ. Trong một lần họp, trưởng ban tin tức quyết định không để Shirley dẫn mục tin tức của khung giờ vàng nữa. Thay vào đó phụ trách mục tin tức trực tiếp lúc 11 giờ đêm. Những người có mặt ai nấy đều kinh ngạc. Shirley lại càng không tin vào tai mình. Biết trưởng ban đang lấy việc công để trả thù riêng, anh ta rất phẫn nộ, nhưng lại không muốn gây thêm mâu thuẫn hơn nữa. Đành giữ điềm tĩnh, vui vẻ đón nhận phân công. Mặc dù bị đối xử bất công nhưng Shirley vẫn không hề oán than. Ngược lại càng thêm nỗ lực. Vừa tan làm là lại đi học bổ túc để chuẩn bị cho việc dẫn chương trình lúc nửa đêm. Đã rất lâu rồi anh không được nghỉ ngơi đầy đủ. Cho dù chương trình phát sóng lúc nửa đêm, lượng người xem rất ít, Shirley cũng không hề chủ quan. Lơ là, bản thảo dẫn tin nào cũng chuẩn bị hết sức nghiêm túc. Rất nhanh sau đó, sự nỗ lực của Shirley đã được hồi đáp. Khán giả không ngớt lời khen ngợi chương trình này. Lượng người xem cũng tăng lên không ít. Giám đốc đài truyền hình sau khi biết được việc này, bèn phê bình trưởng ban tin tức, hạ lệnh để Shirley quay trở lại mục tin tức trong khung giờ vàng. Với thành tích xuất sắc trong công việc, Shirley đã được bầu là người dẫn chương trình truyền hình được yêu thích nhất toàn quốc. Thấy sự nghiệp của Shirley ngày càng thăng tiến, trưởng ban tin tức lại càng thêm gai mắt, rất muốn tìm cơ hội dạy cho Shirley một bài học. Một ngày nọ, trưởng ban tin tức cố tình tuyên bố trước mặt mọi người rằng Shirley xuất thân từ lĩnh vực kinh tế tài chính. Để anh ta phỏng vấn trong mục tin tức kinh tế sẽ dễ có cái nhìn thiên lệch. Tốt nhất sau này vẫn nên để anh ta dẫn mục tin khác. Lúc này chuyên mục tài chính kinh tế do Shirley phụ trách ít nhiều đã có tiếng tăm. Trưởng ban tin tức làm vậy rõ ràng là cố tình gây sự. Shirley cố kiềm chế lửa giận, không muốn để mọi chuyện đi quá xa. Nếu phản ứng lại, chẳng phải anh sẽ trúng quỷ kế của trưởng ban, rơi vào cái bẫy lớn hơn hay sao? Thế là chấp thuận sự sắp xếp của ông ta. Một ngày nọ, lãnh đạo cấp cao gọi điện cho trưởng ban tin tức, nói Bộ trưởng Bộ Tài chính ngày kia sẽ đến đây tham gia buổi tiệc. Anh sắp xếp cho Shirley đến tham dự nhé. Trưởng ban tin tức giải thích, Shirley hiện giờ không phụ trách mục tài chính nữa. Hay là đổi người khác được không? Không được. Shirley là chuyên gia, bắt buộc phải đến tham dự. Cấp trên đã ra lệnh như vậy. Trưởng ban tin tức đành phải tuân theo. Từ đó về sau, mỗi lần có nhân vật quan trọng trong giới tài chính đến đài truyền hình, Shirley đều được phụ trách tham gia, nhân tiện tiến hành phỏng vấn. Thời gian dần trôi, khán giả đã giúp Shirley định vị tên tuổi của mình. Ai cũng cho rằng anh mới là người dẫn chương trình tài năng bậc nhất trong lĩnh vực tài chính. Những người được phỏng vấn đều rất vinh hạnh khi được anh phỏng vấn. Còn những người chưa được phỏng vấn đều nhất mực chỉ định Shirley phỏng vấn. Sau đó, lãnh đạo cấp cao trực tiếp hạ lệnh tất cả những công việc có liên quan đến tài chính đều phải giao cho Shirley xử lý. Những người khác không được tham gia. Dù không muốn nhưng trưởng ban tin tức đành phải mời Shirley quay về vị trí dẫn chương trình chuyên mục tài chính. Trong tiếng Hán, chữ nhẫn phía trên có một mũi dao đầm xuống chữ tâm, hàm ý rằng chỉ khi nhẫn nhịn được những điều mà người khác không thể nhẫn nhịn, chúng ta mới có thể đạt được những điều mà người khác không thể đạt được. Chính vì hiểu được chữ nhẫn nên Shirley mới ngày càng thăng tiến. Nhẫn không phải là từ bỏ, không phải là cái đầu, mà là tìm kiếm cơ hội để chạy càng xa, bay càng cao. Đương nhiên,
Nhẫn nại là một chiến lược đối nhân xử thế, không phải là sợ hãi, không phải là hoàn toàn lùi bước một cách bị động, mà là nhẫn nại một cách có ý thức, có mục tiêu. Cho dù là ai, trong cuộc đời đều sẽ có lúc rơi vào tình cảnh khó khăn không thể tránh khỏi. Nếu như lúc đó không thể thay đổi được cục diện chiếu dưới của mình, vậy thì tốt nhất hãy lựa chọn nhẫn nại chờ đợi thời cơ mới. Mỗi người trưởng thành đều có một khoảng thời gian vô cùng khó khăn. Trong cuộc sống, rất nhiều người khó tránh khỏi cảm giác thất bại và không thích ứng được với hoàn cảnh. Thường ngày, tôi hay nghe thấy những lời oán than như tâm trạng khi đi làm nặng nề chẳng khác gì đi thăm mộ. Nếu cha mình là Mã Vân thì tốt biết mấy, vân vân. Đặc biệt là các bạn trẻ hiện đang làm việc ở những đô thị loại 1. Về cơ bản ngày nào cũng tỉnh dậy lúc 6 giờ sáng 7 đến 8 giờ tối mới về nhà. Ăn cơm xong nghỉ ngơi một lát đã hơn 10 giờ. Chờ mãi mới đến cuối tuần. Mong ước duy nhất chỉ là vùi trong chăn ấm, ngủ nướng thỏa thích. Bận đến nỗi không được sống một cách thực thụ, chỉ là sinh tồn mà thôi. Rất nhiều người bất giác tự hỏi rằng mình vất vả như vậy, liệu có đáng không? Tại sao những người khác đều có thể sống một cách thoải mái? Liệu mình có nên đổi sang một công việc khác nhẹ nhàng hơn chăng? Tiểu Lượng tốt nghiệp năm 2006, chỉ là một học sinh lớp bổ túc thông thường. Khi đó chẳng có chuyên môn sở trường gì cả. Cũng giống như rất nhiều người, cậu đành phải làm nghề tiếp thị sản phẩm. Lúc mới đầu không có mục tiêu, làm vài năm vẫn chẳng tiến bộ là bao. Khi công ty chuẩn bị đuổi việc cậu vì hiệu suất công việc kém, cậu đã tốt nghiệp được hơn 5 năm nhưng mới chỉ tiết kiệm được vài ngàn nhân dân tệ. Sau này do cuộc sống đưa đẩy, Tiểu Lượng vẫn phải nhận làm những công việc tương tự như nghề tiếp thị. Khi đó cậu có hai lựa chọn, một là làm tiếp thị thuốc với mức lương cứng 800 tệ, phải thường xuyên đi công tác trên thành phố. Hai là làm tiếp thị trong ngành tiêu dùng nhanh, mức lương cứng 2.000 tệ, được thêm hoa hồng. Thật đáng ngạc nhiên khi cậu lại quyết định chọn công việc đầu tiên. Tôi cũng vô cùng thắc mắc tại sao Tiểu Lượng lại lựa chọn như vậy. Cậu ta nói với tôi rằng cậu ta đã thức cả đêm để suy nghĩ mới đưa ra quyết định. Sở dĩ Tiểu Lượng chọn công việc mức lương 800 tệ là vì so với ngành tiêu dùng nhanh tương đối truyền thống, cậu ta coi trọng ngành y dược hơn. Cho dù thời kỳ đầu chắc chắn sẽ vất vả một chút cho dù phải thường xuyên đi công tác, nhưng những điều đó có thể chấp nhận được. Kỳ thực, Tiểu Lượng đã hiểu được đạo lý cứ cho đi rồi sẽ nhận lại. Sau này, chính vì chẳng có chỗ để nương tựa ở nơi đất khách quê người, buộc phải bớt thời gian giải trí và an nhàn thường ngày, nên cậu có thể toàn tâm toàn ý dùng phần lớn thời gian của mình để theo đuổi nghề tiếp thị. Nửa năm sau, với nỗ lực bản thân, cậu ta ứng tuyển vào một công ty y dược nước ngoài nổi tiếng. Tiếp tục trải qua 5 năm phấn đấu, giờ đây Tiểu Lượng đã trở thành tổng giám đốc tiếp thị với mức lương hàng năm lên đến 300.000 nhân dân tệ. Khi cậu ta nhắc đến những chuyện này, cảm xúc tự hào đong đầy, khó có thể diễn tả thành lời. Nhưng hơn hết, cậu ta hiểu được rằng, lần lựa chọn công việc năm xưa chẳng khác gì một ván cược. Quá trình làm việc mới thực sự thể hiện rõ giá trị của quyết định. Trong quãng thời gian làm nghề, đã biết bao lần cậu ta có ý định từ bỏ. Nhưng thật may là vẫn giữ được sự kiên trì để theo đuổi đến cùng. Tiểu Lượng nói, bất luận thế nào cũng phải cảm ơn quãng thời gian khó khăn năm xưa. Mặc dù giờ đây chức vị và thu nhập đều đã cao, nhưng cậu ta vẫn rất nhớ những năm tháng rèn giũa đó. Nếu không giờ đây có lẽ cậu ta vẫn chỉ là một nhân viên tiếp thị quèn mà thôi. Trên con đường đi tới sự trưởng thành, mỗi người trẻ ai cũng phải trải qua những tháng ngày vất vả và gian nan. Quãng thời gian ấy có thể là 1 năm, cũng có thể là 3 năm, 5 năm. Xét cho cùng, nếu không muốn vất vả một đời, thì phải chịu vất vả một thời. Xin đừng ngưỡng mộ khi người khác được hưởng lương cao lộc hậu, đi làm có xe đưa đón. Với những người đi làm công ăn lương, không có nền tảng gia đình giàu có, vài năm đầu sau khi tốt nghiệp, có mấy ai không phải trải qua những ngày tháng khổ ải, sống đời nhà trọ. Có mấy ai chưa từng phải làm thêm giờ, thức trắng mấy đêm liền. Có mấy ai chưa từng vì nơi ở cách công ty quá xa, nên 5 giờ sáng đã phải dậy sớm. Có mấy ai chưa từng trong ngày hè nóng như thiêu đốt, khát khô cả cổ mà chẳng dám mua một chai nước. Những điều mà các bạn trải qua thì rất nhiều người cũng từng trải qua. Thậm chí họ phải trải qua một cách trường kỳ và vất vả hơn các bạn. Chút khổ sở khi phải đi công tác có đáng là gì? Nữ thi sĩ người Ba Lan, Wisława Szymborska,
1923 đến 2012, là nhà thơ người Ba Lan đoạt giải Nobel văn học năm 1996, từng giải bày trong một áng thơ. 4 giờ sáng nào có ai cảm thấy thanh thản? Đúng vậy. Có bao nhiêu bạn đã từng ra khỏi giường lúc 4 giờ sáng để học tập hay rèn luyện thể chất? Một phóng viên nọ từng hỏi cầu thủ bóng rổ Kobe Bryant rằng tại sao anh thành công đến vậy? Kobe trả lời, chị có biết Los Angeles lúc 4 giờ sáng trông như thế nào không? Anh tiếp tục nói, bầu trời đầy sao. Những ánh đèn đêm cô quạnh. Rất ít người đi lại trên phố. Rốt cuộc Los Angeles trông như thế nào? Tôi cũng không rõ nữa. Nhưng điều đó đâu quan trọng. Phải không nào? 4 giờ sáng. Khi Los Angeles vẫn chìm trong đêm tối, tôi đã bước đi trên những con phố tăm tối của nó. Với tư cách là một vận động viên bóng rổ nổi tiếng, Kobe Bryant đã tỉnh dậy vào 4 giờ sáng mỗi ngày, kiên trì tập luyện thể chất và kỹ năng ném rổ. Có lẽ màn đêm tăm tối của Los Angeles lúc 4 giờ sáng sẽ mãi không thay đổi, nhưng Kobe thì ngày càng nhận được sự chú ý của mọi người. Trong quãng thời gian tăm tối đó, họ đã nỗ lực tạo nên ánh sáng thuộc về chính mình, làm cho bản thân tỏa ra ngọn lửa bùng cháy và cuối cùng là tỏa sáng rực rỡ trong màn đêm. Những tháng ngày đẹp đẽ nhất mà các nhân vật thành công thường nhắc đến, kỳ thực đều là những ngày tháng khổ sở nhất của họ. Bởi những ngày tháng khốn khó đó thực sự đã trở thành nền móng cho thành công trong tương lai. Trong cuộc sống, mỗi cá nhân mạnh mẽ đều đã từng có những lúc không được ai giúp đỡ, chẳng được ai hỗ trợ, chẳng được ai hỏi han động viên. Do đó họ mới càng quyết tâm nằm gai nếm mật, để cuối cùng được trải nghiệm một thế giới mới. Vấp ngã làm nên sự kiên cường. Trong mắt đa số mọi người, những ai có nhiều bằng cấp, lương cao, chức vị cao, có nền tảng tốt mới được coi là thành đạt trong cuộc sống. Còn những người chỉ làm công việc bình thường, mức lương bèo bọt, sống một cuộc đời tạm bợ, mặc dù chưa đến mức bị coi là kẻ thất bại, nhưng vẫn còn cách cái đích thành công một khoảng cách rất xa. Vài năm trước, chương trình thời sự đăng tải một thông tin nói rằng sau khi tốt nghiệp, một sinh viên ưu tú của Đại Tổ mổ heo. Tin nào học Bắc Kinh đã lựa chọn làm nghề đồ tể, mổ heo. Vừa lan truyền lập tức gây nên cơn bão trong dư luận, tạo ra vô số ý kiến trái chiều trên các phương tiện truyền thông khắp Trung Quốc. Tốt nghiệp Đại học Bắc Kinh, vậy mà lại làm đồ tể. Đúng là mất mặt. Mất công học bấy nhiêu năm trời, sao không chọn nghề gì tốt hơn cơ chứ? 2. Đúng là lãng phí nhân tài. Trong số những lời bình luận trên, đại đa số tỏ ra tiếc nuối với lựa chọn của chàng sinh viên kia. Còn một số ít thì cho rằng đó chỉ là tung tin gây sốc để tạo trào lưu lập nghiệp cho bản thân. Một số người chỉ để ý đến tin này với tâm thái tò mò, cược với nhau xem anh chàng kia có thể kiên trì bao lâu. Làm đồ tể bán thịt lợn, lựa chọn này rốt cuộc là tốt hay xấu, là đúng hay sai? Đối diện với những thanh âm nháo nhác từ thế giới bên ngoài, nếu là chàng sinh viên ưu tú của Đại học Bắc Kinh kia, nhất định tôi sẽ bắt đầu hoài nghi lựa chọn của chính mình. Bao nhiêu người đều cho rằng mình sẽ chẳng thể kiên trì hoặc sẽ làm không tốt. Chẳng phải có nghĩa là mình sẽ thất bại sao? May mà tư duy của cậu ấy không giống như tôi. Tư duy của cậu ấy là chắc chắn sẽ có áp lực tâm lý. Nhưng tôi sẽ không bao giờ lùi bước bởi những sự hoài nghi này. Tôi sẽ kiên trì bước tiếp. Vài năm trôi qua, chúng ta hãy xem thành tựu của chàng sinh viên tài hoa Đại học Bắc Kinh năm xưa ra sao. Cậu ấy đã mở một chuỗi gần 100 cửa hàng thịt lợn. Doanh thu mỗi năm khoảng 200 triệu tệ. Được mệnh danh là ông vua thịt lợn của Quảng Châu. Kết quả này thực sự khiến cho những người đã từng nghi ngờ, chê cười, cảm khái phải vô cùng thất vọng. Thì ra bán thịt lợn cũng có thể trở thành sự nghiệp một cách đường hoàng. Quả là khó có thể tin nổi. Thực vậy, trong tiềm thức của chúng ta, có thể bước chân vào những ngôi trường danh giá của cả nước cũng đồng nghĩa là trên đầu đã được đặt một vòng hào quang chói lọi. Lại càng đồng nghĩa với việc sau này anh ta không trở thành nhân vật tiếng tăm thì cũng phải thành lãnh đạo. Theo lẽ tự nhiên, khi chàng sinh viên tài giỏi của Đại học Bắc Kinh lựa chọn công việc tầm thường là bán thịt lợn, chắc chắn mọi người sẽ dò xét, hoài nghi. Đối với những ánh mắt hoài nghi này, chàng sinh viên Đại học Bắc Kinh đã phản ứng ra sao? Bỏ ngoài tai những lời xì xào bàn tán, nỗ lực làm tốt công việc của mình, lấy hành động đánh bại hoài nghi. Nghề nghiệp không phân ra sang hèn, càng không có chuyện phân định bằng cấp cao thì được làm những công việc hoành tráng.
Không có bằng cấp hoặc bằng cấp thấp thì phải làm những công việc tầm thường. Nếu phải tìm ra xu khác biệt trong vận mệnh và nghề nghiệp giữa người với người, thì chỉ có thành công hay thất bại mà thôi. Hãy thử nghĩ xem, nếu chàng sinh viên Đại học Bắc Kinh kia chấp nhận từ bỏ vì không chịu nổi áp lực hoặc sự nghi hoặc của những người xung quanh, cậu ấy liệu có được thành công trong hiện tại? Có bao nhiêu nhân vật giàu ý chí đã phải vấp ngã trong những lời xì xào, đàm tiếu của người khác. Còn những người vẫn giữ niềm tin kiên định giữa cơn bão hoài nghi, nỗ lực đến cùng là những người đi đến được tột đỉnh danh vọng. Câu nói mài kiếm 10 năm, dùng trong một khắc chính là tư duy tích cực mà người thành công nào cũng có. Xã hội bây giờ phát triển ngày càng nhanh. Nhịp sống hối hả và khát vọng vật chất khiến cho không ít người trở nên thực dụng, cầu danh hám lợi. Bọn họ lúc nào cũng hoang tưởng rằng mình sẽ thành công mà chẳng tốn công sức, không biết rằng chính cái tư duy đó đã chôn vùi tiền đồ và cuộc đời của chính họ. Thành Rome há có thể xây xong chỉ trong một đêm, cũng chẳng có ai một bước lên trời được. Hành trình vạn dặm khởi đầu từ từng bước chân nhỏ. Chúng ta đều biết rằng Woolworth là chuỗi siêu thị bán lẻ lớn nhất trên giới. Nhưng rất ít người biết rằng những năm 20 của thế kỷ 20, Woolworth cũng từng phải đối diện với vô số khó khăn. Năm 1924, Woolworth vay của bạn $300 Úc, sáng lập nên cửa hàng sáng tạo đầu tiên của mình. Tất cả các sản phẩm bên trong đều có giá 5 xu. Chẳng bao lâu sau, lợi nhuận thu được ở mức rất ổn. Thấy cửa hàng làm ăn ngày càng tốt, Woolworth tiếp tục mở thêm 4 cửa hàng nữa. Nhưng điều ông chưa từng nghĩ đến là công việc làm ăn nhanh chóng trở nên ảm đạm. Khi tính toán, ông phát hiện ra rằng trong 4 cửa hàng thì có 3 cửa hàng thua lỗ. Woolworth tự nhủ phải bình tĩnh. Ông phân tích nguyên nhân thất bại, bản thân chưa từng có kinh nghiệm mở thêm chi nhánh. Nguồn lực quá phân tán, không thể kiểm soát cùng một lúc. Quy trình quản lý có rất nhiều sơ hở. Đối với những sai lầm này, Woolworth tự kiểm điểm một cách sâu sắc. Tiếp đến ông áp dụng kế hoạch đánh đến đầu chắc đến đó. Trong khoảng thời gian hơn 10 năm sau, mặc dù ông chỉ mở thêm 12 chi nhánh, nhưng chi nhánh nào cũng có lợi nhuận và trở thành một trong những đối thủ có năng lực cạnh tranh tốt nhất trong ngành. Bước quá nhanh sẽ rất dễ vấp ngã. Woolworth chính là một ví dụ điển hình. Vì vậy câu chuyện này đã cảnh tỉnh chúng ta rằng khi nhìn thấy mặt tốt, cũng nên nhìn thấy mặt không tốt. Như vậy trên con đường phía trước, chúng ta mới có thể kiên trì tiến từng bước vững vàng. Có người từng nói, chúng ta ở hiện tại, thực ra đều là sự chắp vá của bản thân trong quá khứ. Những thành công của bạn, những thất bại của bạn, những giọt nước mắt hay những nụ cười. Thực ra tất cả vẫn luôn ở đây và không ngừng diễn tiến. Quả đúng như vậy. Chàng sinh viên Đại học Bắc Kinh bán thịt lợn và Woolworth đều đã trải qua quãng thời gian từ chỗ vấp ngã đi đến thành công. Vậy còn bạn? Bạn đã biết chặng đường tiếp theo nên cất bước ra sao chưa? Bạn tính chôn vùi tuổi trẻ trong sự an nhàn hay sao? Tôi tin rằng, cho dù làm công việc nào, chức vị nào, chỉ cần được làm điều mình thích, thì chúng ta nhất định sẽ vui vẻ. Đây chính là ý nghĩa của sự nỗ lực. Chà! Ngược lại, nếu phải cố gắng vì thứ mà bạn không muốn thì bạn sẽ không thể nào cảm thấy vui vẻ. Đừng lựa chọn an nhàn khi đang ở độ tuổi cần sự phấn đấu. Bởi như vậy cuộc sống của bạn sẽ trở nên vô vọng. Bạn sẽ hoài nghi ý nghĩa của nỗ lực. Mọi nỗ lực phấn đấu đều có ý nghĩa. Cách đây không lâu, có người hỏi tôi rằng nếu một ngày nhận ra ước mơ của mình không thành hiện thực, cậu sẽ cảm thấy mọi nỗ lực của mình chẳng có chút ý nghĩa nào. Có phải không? Tôi trả lời, không hề. Cậu bạn kia lại hỏi tiếp, nếu đã nỗ lực như vậy mà chẳng có kết quả, cậu cũng cam tâm sao? Tớ sẽ tiếp tục nỗ lực chứ. Nói ra câu này, chính tôi cũng rất kinh ngạc. Khi đó, thực ra tôi vẫn chưa biết nên đáp thế nào. Nhưng câu trả lời cứ thế bật ra khỏi miệng. Ngẫm đi ngẫm lại cũng thấy đúng. Tiếp tục nỗ lực chẳng phải chính là ý nghĩa của nỗ lực hay sao? Nói cách khác, nỗ lực chính là sự báo đáp của nỗ lực. Trả giá chính là sự báo đáp của trả giá. Vẽ tranh chính là sự báo đáp của vẽ tranh. Sáng tác chính là sự báo đáp của sáng tác. Giống như lời cô bạn thân của tôi từng nói, khi cảm thấy mệt mỏi, chỉ cần nghĩ đến tác phẩm của mình liền cảm thấy được tiếp thêm động lực. Mình quả thật chưa hề lãng phí thời gian. Sau đó, tôi bắt đầu có niềm tin kiên định vào ý nghĩa của sự nỗ lực phấn đấu.
Nỗ lực phấn đấu đó chính là vấn đề bản chất. Sở dĩ một người lựa chọn phấn đấu, chẳng phải vì họ không muốn phải coi thường bản thân khi những năm tháng thanh xuân đã trôi qua hay sao? Chẳng phải là để lưu lại cho chính mình một quá khứ đã từng huy hoàng hay sao? Chẳng phải để đưa ra câu trả lời thỏa đáng nhất cho câu hỏi của cuộc đời hay sao? Một năm nọ được nghỉ lễ, tôi ngồi trên xe về quê chơi. Vô tình nghe thấy cô nàng kế bên thút thít gọi điện cho người thân. Mẹ ơi! Con xin lỗi. Trước kia con từng nói khi kiếm đủ tiền rồi sẽ về nhà. Mẹ ơi! Con đã cố hết sức rồi. Con không hối hận. Cô gái mệt mỏi tựa vào cửa sổ. Bờ vai chốc chốc lại rung lên. Tôi có thể cảm nhận được. Cô ấy đang cố gắng kìm nén tiếng khóc của mình. Xung quanh tôi có rất nhiều người giống như cô gái ấy. Phần lớn sống ở những thành phố nhỏ, thậm chí là vùng núi. Thi đỗ đại học là cơ hội duy nhất để thay đổi cuộc đời. Họ đến các thành phố lớn, bám rễ ở đó, cố gắng để cha mẹ nở mày nở mặt, cũng vì tương lai tươi sáng của chính mình. Trong số đó, người khiến tôi ấn tượng nhất chính là Hát, đồng nghiệp của tôi. Theo lời Hát nói thì nhà anh ấy ở một vùng núi của tỉnh Vân Nam, thiếu thốn đủ bề. Họ rất ít khi xuống núi. Nếu phải xuống thì thường là để mua nhu yếu phẩm hoặc đồ dùng cho cả năm. Thức ăn của họ là rau củ, thịt lợn, thịt gà tự nhà nuôi trồng. Khi lên cấp 2, Hát vẫn phải gội đầu bằng xà phòng giặt. Anh ấy nói ở quê đó là điều rất bình thường. Có lần trong nhà chỉ còn lại 3 khúc củi. Mẹ sai Hát nhóm củi chuẩn bị nấu cơm. Chẳng may tay chân lóng ngóng thế nào mà để phí mất 2 thanh củi. Anh bị mẹ cho ăn một trận đòn. Nghe anh kể những điều lạ lẫm này, tôi mắt chữ A miệng chữ O hồi lâu. Sau này Hát rời khỏi công ty, tìm được chỗ làm tốt hơn. Tôi thực lòng mừng cho anh ấy. Dù thế nào đi nữa, tôi cũng đã được chứng kiến niềm tin của anh ấy đối với sự nỗ lực. Hát cũng nói với tôi rằng chỉ có nỗ lực, chỉ có kiên trì mới có thể thoát ra khỏi thế giới của mình, bước vào tương lai tốt đẹp hơn. Tôi tin rằng, cho dù làm công việc nào, ở chức vị nào, chỉ cần được làm điều mà mình thích, thì chúng ta nhất định sẽ vui vẻ. Đây chính là ý nghĩa của sự nỗ lực. Ngược lại, nếu phải cố gắng vì thứ mà bạn không muốn thì bạn sẽ không thể nào cảm thấy vui vẻ. Đừng lựa chọn an nhàn khi đang ở độ tuổi cần sự phấn đấu. Bởi như vậy cuộc sống của bạn sẽ trở nên vô vọng. Bạn sẽ hoài nghi ý nghĩa của nỗ lực. Nói đến đây, tôi muốn kể câu chuyện về một người họ hàng xa của tôi. Tôi phải gọi người đó là chú họ. Số mệnh của chú họ tôi khá trắc trở. Từ nhỏ đã bị cha mẹ ruột vứt bỏ. Sau đó được một đôi vợ chồng già dưới thị trấn đem về nuôi, coi như cháu ruột của mình. Khi còn rất nhỏ, chú đã phải theo đôi vợ chồng già đi xin ăn, nhặt rác khắp nơi. Căn nhà họ ở không đến nỗi chỉ có 4 bức tường nhưng cũng dột nát đủ chỗ. Nhưng đôi vợ chồng già luôn dạy chú rằng cháu nhất định phải đọc nhiều sách, học thật giỏi để rời khỏi thị trấn này. Chỉ khi nào rời khỏi đây, cháu mới có cơ hội thay đổi vận mệnh. Mặc dù đôi vợ chồng già không thể đem đến cho chú một cuộc sống vật chất đầy đủ, nhưng họ đã mang lại sự động viên rất lớn về tinh thần. Quả nhiên, chú tôi rất cố gắng học hành, thành tích luôn trong nhóm đứng đầu của lớp, còn được nhận vào trường cấp 3 trên thành phố nhờ thành tích đứng đầu toàn huyện. Trải qua 3 năm cấp 3, chú thi đỗ vào khoa khí tượng của một trường đại học. Ngày khai giảng, ai nấy đều tay xách nách mang, túi lớn túi bé. Vậy mà chú phải mượn một bộ quần áo của hàng xóm, cầm theo giấy thông báo nhập học và tiền lộ phí để lên đường. Ở trường, chú ngày ngày chăm chỉ vừa làm vừa học, chưa từng phải xin tiền của ông bà. Đôi khi, chú còn gửi về biếu ông bà ít tiền hoặc những món ngon. Sau khi tốt nghiệp, chú được nhà trường cử đi làm việc ở viện khí tượng của một thành phố lớn. Theo cách nói thịnh hành bây giờ thì chú quả là một nam phượng hoàng đúng tiêu chuẩn. Song có lẽ ngay cả phượng hoàng cũng không đúng. Chú chẳng có bất cứ nguồn lực nào. Ngay cả bố mẹ cũng không có. Chỉ dựa vào sự nỗ lực của bản thân để đạt được tất cả mọi thứ. Trước khi lấy chú, thím tôi cũng là một phụ nữ nông thôn một chữ bẻ đôi không biết. Sau này lên thành phố mới bắt đầu học hành. Có gì không hiểu sẽ lập tức hỏi chú. Giờ đây, thím đã trở thành kế toán trong một đơn vị hành chính sự nghiệp. Đồng nghiệp Hát, cùng với chú và thím tôi, họ đều viết nên câu chuyện về sự nỗ lực từ những mảnh đời bình thường. Kỳ thực, không chỉ có họ,
Rất nhiều người quanh tôi đều đang tự tay xây đắp cuộc đời mình bằng sự nỗ lực của chính bản thân. Để nói rằng, chỉ cần nỗ lực, chúng ta đều có cơ hội thay đổi vận mệnh. Không ngừng thay đổi vận mệnh của chính mình, đó chính là ý nghĩa của sự nỗ lực phấn đấu. Cũng là sức mạnh của sự nỗ lực phấn đấu, khiến chúng ta cảm động hơn bất cứ lời nói to tát, hào sảng nào. Trên thế gian không có nơi nào bán thuốc hối hận. Nếu tôi hỏi rằng bạn có hối hận chuyện gì không, hẳn là bạn sẽ thao thao bất tuyệt suốt mấy ngày mấy đêm cũng không hết. Có lẽ bạn sẽ hối hận rằng mình không chịu khó học hành tử tế, hối hận rằng đã không thi vào một trường tốt hơn, hối hận rằng chưa học được một kỹ năng nào đó, hối hận rằng không biết nắm bắt khi cơ hội đến, hối hận rằng đã quyết định sai lầm vì chịu ảnh hưởng của người khác. Có thể bạn sẽ nói rằng nếu ông trời cho thêm một cơ hội, tôi chắc chắn sẽ làm thế này, thế nọ. Thế nhưng, nếu ông trời thực sự ban cho bạn một cơ hội, có chắc bạn sẽ khác bây giờ không? Có câu chuyện kể rằng, một người nọ cả đời bôn ba. Sau khi chết về với Thượng Đế đọc xong hồ sơ cuộc đời của anh ta. Vô cùng kinh ngạc, ngươi sống dưới trần gian hơn 70 năm. Sao chẳng làm nên trò trống gì? Anh ta không phục, vội vàng biện giải, sở dĩ tôi chẳng làm nên trò trống gì. Trách nhiệm hoàn toàn là của ngài. Ngài chưa từng cho tôi bất kỳ một cơ hội nào cả. Hả? Thượng Đế không hiểu đầu cua tai nheo ra sao? Ví dụ như, nếu ngài cho quả táo rơi vào đầu tôi thì người phát hiện ra định luật vạn vật hấp dẫn sẽ là tôi, chứ đâu đến lượt Newton. Thượng Đế lắc đầu thở dài, cơ hội ta ban cho mỗi người đều như nhau. Sở dĩ ngươi như vậy là vì ngươi không nắm bắt được cơ hội của chính mình. Làm gì có chuyện đó. Nếu ngài cho tôi cơ hội, nhất định tôi sẽ nắm bắt được. Anh ta vẫn một mực khẳng định. Được rồi, vậy ta sẽ cho ngươi một cơ hội nữa. Nói đoạn, Thượng Đế khẽ vung tay, đưa anh ta quay về vài trăm năm trước, ở đúng vườn táo kia. Khi đó anh ta đang ngủ. Đột nhiên một quả táo từ trên cây rơi trúng đầu, khiến anh ta giật mình tỉnh dậy. Anh ta đưa tay xoa đầu, sau đó cầm quả táo lên ngắm nghía, cắn một miếng rõ to. Một lúc một quả táo nữa rơi trúng đầu, anh ta lại ăn hết. Vài phút nữa trôi qua, lại một quả táo khác rơi trúng đầu. Lần này anh ta bắt đầu thấy hơi bực bội, lớn tiếng mắng, cây táo chết tiệt này, phá hỏng giấc mơ đẹp của ta. Thượng Đế thấy vậy thì bật cười, bèn đưa anh ta quay trở lại, ngươi còn gì để nói nữa không? Anh ta nài nỉ, xin hãy cho tôi một cơ hội nữa đi. Thượng Đế lắc đầu nói, trên thế gian chẳng có nơi nào bán thuốc hối hận. Cho dù ta cho ngươi thêm cơ hội, ngươi sẽ lại đánh mất cơ hội mà thôi. Thượng Đế vốn rất công bằng. Mỗi người trong chúng ta đều sẽ gặp được quả táo của riêng mình. Nhưng không phải ai cũng có thể biến quả táo của mình thành quả táo của Newton. Có người biến quả táo của mình thành phần thưởng bất ngờ. Cũng có người biến quả táo của mình thành cơ hội ngàn năm có một. Newton thuộc tuýp người thứ hai. Nhờ vậy ông đã phát hiện ra định luật vạn vật hấp dẫn. Thế nên, xin đừng lặp đi lặp lại câu giả định vô vị, sao có thể? Tại sao lại thế? Nếu như, thì tôi đã. Đương nhiên rồi. Xét cho cùng con người vẫn là con người. Làm sao có thể không một lần hối hận, không đưa ra giả định. Ngay cả Thôi Kỳ nhà khoa học đạt giải Nobel vật lý người Mỹ gốc Hoa cũng không phải ngoại lệ. Khi người dẫn chương trình Dương Lan phỏng vấn Thôi Kỳ, hỏi rằng năm đó nếu ông không rời khỏi Hà Nam thì giờ đây ông sẽ thế nào? Người khác chắc chắn sẽ nói nếu không rời khỏi quê hương, tôi sẽ không thể đạt được giải Nobel ngày hôm nay. Vẫn sống ở nông thôn, trở thành một lão nông ngày ngày bán mặt cho đất bán lưng cho trời. Nhưng Thôi Kỳ trong lòng lại mang một nỗi hối hận khác. Ông nói, nếu tôi không ra đi, cha mẹ tôi đã không đến nỗi chết đói trong thảm họa tự nhiên năm đó. Nếu thời gian có thể quay trở lại, tôi nguyện ở cùng cha mẹ, không đi Hồng Kông, cũng không sang Mỹ. Đây là điều khiến tôi hối hận nhất trong cuộc đời. Nói đoạn, Thôi Kỳ khẽ cúi đầu, dòng nước mắt lăn dài trên má. Cha mẹ ông không may qua đời trong thảm họa tự nhiên kéo dài hơn 3 năm ở quê nhà. Việc mất cha mất mẹ quá sớm là cú sốc cực lớn đối với ông. Ông cho rằng nếu khách hàng đó ông ở bên cha mẹ ông sẽ không chết đói. Ông sẽ nghĩ trăm phương ngàn cách để tìm đồ ăn, để cha mẹ không sớm qua đời như vậy.
Thế nhưng, thế gian đâu có bán thuốc hối hận. Cho dù ông có thể thực sự quay về thời điểm xảy ra thảm họa đó, vậy thế giới chẳng phải sẽ mất đi một nhà khoa học đạt giải Nobel vật lý? Trung Quốc sẽ thiếu đi một nhân tài hay sao? Bạn có còn nhớ câu chuyện về chú lừa không may rơi xuống cái giếng cạn, sau đó cố gắng đạp lên đủ loại rác rưởi, bùn đất để rồi cuối cùng thoát ra không? Kỳ thực, chúng ta nên học hỏi tinh thần đó của chú lừa. Trong thực tế, cuộc sống sẽ có đủ thể loại bùn đất đổ xuống đầu chúng ta, lúc nào cũng trực chôn sống chúng ta. Ai chỉ biết khóc lóc hoặc chấp nhận sự an bài của số phận, sẽ tự khiến cho bản thân ngày càng chìm dần. Ai muốn tìm thấy ánh sáng nơi cuối đường hầm, phải nghĩ cách bay ra từ giếng cạn. Cách duy nhất để bay ra, đó là rũ bỏ tất thảy những thứ bùn đất kia đi, bước lên chúng, biến chúng trở thành con đường giúp chúng ta đi lên. Cũng đạo lý tương tự, biết rằng trên thế gian không có thuốc hối hận, chúng ta sẽ có thể tự cảnh tỉnh chính mình, không làm những việc khiến bản thân phải hối hận. Hoặc giả, làm bất cứ điều gì, chúng ta cũng có thêm một phần bình tĩnh, thêm một phần lý trí. Rút cùng, mang thái độ cẩn trọng mỗi khi đối diện với nghịch cảnh, tìm kiếm hy vọng trong tuyệt vọng, chúng ta mới có thể leo lên khỏi giếng thành công như chú lừa kia. Xin chớ quên, nghịch cảnh không đồng nghĩa với tuyệt vọng. Thế gian có câu sinh ra ở cửa tử rơi vào nghịch cảnh vẫn có thể vượt lên. Đó chính là một lần nữa hồi sinh, can trường hơn, mạnh mẽ hơn. Trên thế gian không nơi nào bán thuốc hối hận. Đó không chỉ là lời cảnh tỉnh, còn là lời khích lệ. Trên con đường phấn đấu của mình, chúng ta nhất định phải ghi nhớ điều ấy. Đừng để sự nuối tiếc giày vò, đeo bám. Hãy để bản thân nhẹ nhõm, an nhiên tiến bước. Đừng phú bạc quãng thời gian đẹp nhất cuộc đời bạn. Trong bộ phim Ăn, Cầu Nguyện và Yêu có một câu nói kinh điển, duy chỉ có món ngon và tình yêu là không thể phú bạc được. Kỳ thực, chúng ta cũng không thể phụ bạc tuổi xuân của chính mình. Có một câu nói thú vị rằng, ai chưa từng đam mê cuồng nhiệt, người đó lãng phí tuổi xanh khi đang trong tuổi thanh xuân. Độ tuổi đẹp nhất của đời người. Chúng ta cần tóm chặt lấy từng giây từng khắc, làm những điều mình muốn làm những việc mình có thể làm. Để nhiều năm sau nhớ về tuổi xuân của mình, chúng ta không phải hoài tiếc mà nói rằng nếu năm đó thanh xuân trải đầy những niềm đau, trải đầy những vấp váp, nhưng đó cũng là quãng đời tươi vui nhất, rực rỡ nhất. Có thể nếm trải trọn vẹn những điều ấy, nghĩa là chúng ta đã không phụ bạc khoảng thời gian đẹp đẽ này. Họa sĩ truyện tranh Chu Đức Dung năm 25 tuổi đã rất nổi tiếng ở Đài Loan. Ông sáng tác hàng loạt tác phẩm có giá trị thẩm mỹ cao như Pháo nổ đôi, Cô lang, được giới trẻ và giới mô điệu hết sức yêu thích. Có một số tác phẩm còn được chuyển thể thành phim truyền hình. Rất ít người biết được rằng khi còn nhỏ, việc học tập của Chu Đức Dung rất kém, thường xuyên bị giáo viên phê bình rằng đầu óc chậm chạp. Vì thế ông bất đắc dĩ phải chuyển trường. Chu Đức Dung gặp rất nhiều khó khăn khi học những môn liên quan đến văn tự. Những người khác học 1 tiếng đồng hồ là xong. Ông học cả ngày chưa chắc đã hiểu. Khi thi lên trung học, không có trường nào đồng ý nhận ông. Cuối cùng mất rất nhiều công sức, ông mới có thể chuyển cấp. Lúc đầu, Chu Đức Dung cũng nghĩ rằng mình rất ngốc nghếch. Nhưng về sau ông kinh ngạc khi nhận ra bản thân không hề ngốc nghếch, chỉ là không thích học những thứ liên quan đến văn tự. Bù lại ông lại rất nhạy cảm với hình họa. Những bức hình người khác xem hồi lâu mới hiểu. Chu Đức Dung chỉ cần nhìn qua liền hiểu được mối quan hệ giữa các hình bên trong. Sau khi tìm ra sự độc đáo của bản thân, Chu Đức Dung bắt đầu vẽ truyện tranh một cách có ý thức. Ông phát hiện ra rằng, chỉ khi vẽ ông mới trở nên bình thường, hoàn toàn giống với những người khác. Nhắc đến quãng thanh xuân của mình, Chu Đức Dung nói, con đường học hành của tôi vô cùng gian nan. Thậm chí tôi từng cảm thấy mình là một kẻ ngốc, có lúc rơi vào trầm cảm. Chỉ khi cầm bút vẽ, tôi mới cảm nhận được niềm vui. Tôi khó có thể dung hòa với thế giới bên ngoài. Cách duy nhất chính là trở về thế giới của chính mình. Trong thế giới ấy có niềm vui của tôi. Khi bị thầy cô mắng mò, tôi chỉ nuốt nước mắt vào trong, không biết nói gì. Trở về nhà tôi sẽ vẽ, liền cảm thấy khuây khỏa hơn nhiều. Tuổi thanh xuân của ông có nghi hoặc, có phủ định, có kiên trì, có mơ ước. Nhớ về quá khứ, Chu Đức Dung cảm khái, nếu cha mẹ tôi cũng ép tôi học văn tự giống như các thầy cô,
Có lẽ tôi đã không thể theo nghiệp vẽ truyện tranh, và bây giờ chắc hẳn các bạn sẽ bắt gặp tôi trong những khu ổ chuột. May mắn là họ đã phát hiện ra khả năng thiên bẩm của tôi, bắt đầu bồi dưỡng tôi từ nhỏ. Vì thế tôi mới có được thành công như bây giờ. Thông qua quá trình vẽ tranh, tôi phát hiện ra mình không phải là hạt đậu không bao giờ nảy mầm, chỉ là chưa vươn ra ánh sáng mà thôi. Tôi tin rằng con người giống như tự nhiên, đều nhờ khả năng thiên bẩm của riêng mình để sinh tồn. Như con hổ có hàm răng sắc nhọn, như con thỏ có thể chạy rất nhanh. Con người cũng vậy, nhưng rất nhiều người trong quá trình trưởng thành lại lãng quên tài năng thiên bẩm của chính mình. Bị thúc ép, nhồi nhét vào một cái khuôn mà mình không mong muốn, bất đắc chí sống một cuộc đời tầm thường. Có lẽ mỗi chúng ta đều nhìn thấy chính mình trong câu chuyện của Chu Đức Dung. Nhìn thấy những va vấp, những loanh quanh trong suốt tháng năm thanh xuân của mình. Chỉ là có những người hoàn toàn biến mất trong chiến dịch thanh xuân này. Cũng có những người không phụ bạc những tổn thương mà tuổi thanh xuân mang lại, băng mình vượt lên. Một ngày hè nọ, một người trẻ tuổi đặt chân đến Paris để tìm kiếm giấc mơ của mình. Anh ta dạo bộ trên đại lộ Champs-Élysées, hân hoan thưởng lãm vẻ phồn hoa tấp nập của đô thị hiện đại, khát vọng thành công rực cháy trong tim. Anh ta hiểu rằng thân phận mình rất bé nhỏ. Ngoài giấc mơ ra, anh ta chẳng có bất cứ ưu thế gì đáng kể. Nhưng nếu chỉ dựa vào sự phấn đấu không ngừng của mình, dường như thành công sẽ đến rất chậm, rất gian nan. Suy đi tính lại, anh ta quyết tâm tìm kiếm nguồn lực bên ngoài hàng đi đường tắt, liền đến khắp nơi thỉnh giáo những nhân vật thành công mà mình ngưỡng mộ. Đáng tiếc thay, thứ mà anh ta nhận được không phải là bệ phóng để bay đến thành công, mà là thất vọng nối tiếp thất vọng, không có một nhân vật thành công nào đồng ý giúp đỡ anh ta. Chàng thanh niên trẻ lê đôi chân mệt mỏi, rệu rã bước trên hè phố, không biết từ lúc nào đã đến trước khách sạn Hilton. Anh ta đứng đó, nhìn dàn siêu xe đỗ bên ngoài với ánh mắt ngưỡng mộ, dõi theo những vị khách phục sức sang trọng ra vào, nghĩ đến giấc mơ nhỏ bé và xa xôi của mình. Anh ta bất giác bật khóc. Một cụ già bỗng chú ý đến anh ta. Ông chậm rãi bước đến hỏi, chàng trai trẻ, có cần ta giúp gì không? Chàng thanh niên thở dài mệt mỏi, cháu có một ước mơ rất lớn. Hy vọng sẽ có người chịu giúp đỡ. Nhưng rốt cuộc chẳng có ai cả. Ước mơ như thế nào? Kể ta nghe được không? Cụ già mỉm cười hiền từ. Ôi, không nói đến những ước mơ xa vời nữa. Ước mong hiện tại của cháu chỉ là được vào khách sạn này nghe tiếng dương cầm du dương thưởng thức một bữa cao lương mỹ vị mà thôi. Nếu cháu đồng ý thì hãy đi theo ta. Ta có thể giúp cháu thực hiện ước mơ này. Cụ già khẽ giang tay, dẫn anh chàng vào khách sạn. Chàng thanh niên không tin vào mắt mình. Anh thực sự đang được bước vào phòng tiệc cao cấp nhất trên thế giới. Ngồi trên chiếc ghế da mềm mại. Được nghe nhạc du dương còn được thưởng thức một bữa ăn hào hạng. Bữa ăn này khiến anh ta cảm khái vô cùng, ngộ ra nhiều điều. Sau khi dùng bữa, chàng thanh niên nói với cụ già, xin cảm ơn ông. Cháu đã hiểu được mình nên làm gì rồi. 20 năm sau, chàng thanh niên nọ trở thành nhân vật nổi tiếng bậc nhất trong giới bán lẻ. Kể về thành công của mình, ông nói rằng đừng bao giờ ký thác tuổi xuân và mơ ước của mình cho người khác. Người khác có thể giúp bạn thực hiện ước mơ, nhưng họ không thể làm thay bạn. Chúng ta phải gửi gắm giấc mơ của mình vào đôi tay của chính mình. Nỗ lực một cách ngoan cường từng chút một. Thực hiện ước mơ cần kiên trì như vậy. Tàn nhẫn, khắc nghiệt như thế. Nhưng chỉ khi dám trải nghiệm, dám thử sức, chúng ta mới không phụ bạc những năm tháng tươi đẹp của tuổi xuân, mới có thể lưu lại những ký ức tuyệt vời. Sự an nhàn, dễ chịu thực ra rất ngụ ý hiểm. Cái gọi là không ngừng phấn đấu, thử thách bản thân thực ra chính là dám rũ bỏ vùng dễ chịu tâm lý vốn đã quá quen thuộc với bản thân. Do ngoi là, các nhà tâm lý học hình tượng hóa nhận thức của con người với thế giới bên ngoài giống như vùng biển, chia ra làm 3 khu vực: bờ biển, vùng biển nông và vùng biển sâu. Trong đó, vùng bờ biển chính là vùng dễ chịu tâm lý. Nếu không biết bơi, hẳn bạn sẽ thấy lội nước ở vùng bờ biển là dễ chịu nhất, an toàn nhất. Càng ra xa bờ, tâm lý bất an và khủng hoảng càng tăng lên. Vậy nên rất nhiều người chỉ muốn bì bõm loanh quanh vùng dễ chịu gần bờ. Những người chìm đắm trong vùng dễ chịu tâm lý có thể là những nhân viên bất mãn với hiện trạng của bản thân. Muốn đổi việc nhưng là không dám.
có thể là một thanh niên trẻ độc thân khao khát tình yêu, nhưng hàng ngày chỉ thích ru rú trong phòng, hoặc có thể chính là chúng ta, những người không hài lòng với dáng vóc bản thân, muốn giảm béo nhưng lại không thể kiên trì, nỗ lực. Ralph Waldo Emerson, nhà viết tiểu luận, nhà thơ, triết gia người Mỹ và cũng là người đi đầu trong phong trào tự lực cánh sinh và chủ nghĩa siêu Việt từng nói, ngồi trên ghế nệm êm ái thường dễ ngủ quên. Thực sự rất có lý. Nguy hiểm nhất trong cuộc sống chính là tưởng rằng luôn có một chiếc quải trượng có thể chống đỡ, bảo vệ cho bản thân. Nhưng chẳng có chiếc quải trượng nào để chúng ta mãi mãi tựa vào. Muốn đạt được thành công, nhất định phải tự mình phấn đấu. Đạo lý là vậy. Ai cũng biết, nhưng không phải ai cũng có thể thông suốt. Không ít người vẫn ôm suy nghĩ rằng công việc càng nhàn hạ càng tốt, hoạt động càng ít càng tốt, lười vận dụng trí óc, thích an nhàn thảnh thơi, còn cho rằng được nằm ườn cả ngày trên sofa êm ái mới chính là hưởng phúc. Kỳ thực lối hưởng phúc như vậy lại Eritudo Escort Groove Obegnot thường ưa mầm tai họa. Một người nọ sau khi chết được đưa đến điện Diêm La. Đó là một cung điện nguy nga tráng lệ. Trông thấy người mới đến, chủ nhân cung điện vô cùng nhiệt tình, mời anh ta ở lại. Anh ta thấy vậy rất vui vẻ, nhưng vẫn nói, tôi vất vả làm lụng cả đời. Ngài đã nhiệt tình khoản đãi như vậy. Tôi cũng chỉ có một yêu cầu. Ồ, yêu cầu gì? Tôi chỉ muốn ăn, chỉ muốn ngủ, không muốn làm lụng. Anh ta nói dứt khoát. Chủ nhân cung điện nhếch miệng cười, ha ha. Đương nhiên, trên thế gian này, chẳng còn nơi nào thích hợp cho ngươi hơn chỗ này đâu. Ở đây có sơn hào hải vị ăn mãi không hết. Muốn ăn thì ăn, chẳng ai đến thúc giục ngươi. Ở đây còn có chăn êm nệm ấm. Muốn ngủ bao lâu thì ngủ, chẳng ai tới quấy rầy người. Quan trọng nhất là ngươi không cần phải làm gì cả. Anh ta nghe vậy, bèn vui vẻ ở lại. Cuộc sống những ngày đầu trôi qua chẳng khác gì đế vương. Anh ta bắt đầu hoài nghi. Thì ra sau khi chết đi con người quả thực sẽ được lên thiên đàng. Thiên đàng quả là tuyệt vời. So với cuộc sống trần gian khổ cực, thực là khác nhau một trời một vực. Mà cũng đúng thôi. Rõ ràng vốn đã là một nơi trên trời, một nơi dưới đất. Nghĩ đến những tháng ngày nhàn nhã sắp tới, anh ta vô cùng thích thú. Một tuần trôi qua, anh ta bắt đầu cảm thấy cô quạnh và trống rỗng. Trộm nghĩ, có lẽ mình vẫn chưa quen sống những ngày tháng thảnh thơi như vậy. Qua một tháng, anh ta quyết định tìm đến chủ nhân cung điện. Anh ta nói, sống kiểu ngày ngày hết ăn rồi lại ngủ thật chẳng có gì thú vị. Mỗi ngày mở mắt tỉnh dậy chẳng có động lực gì. Ngài nhìn tôi béo tròn như lu đây này. Nói đoạn, anh ta vỗ vỗ lên trước bụng mỡ của mình. Liệu ngài có thể tìm cho tôi việc gì đó để làm không? Anh ta nhỏ giọng hỏi. Cái gì? Tôi nghĩ rằng tôi muốn làm một công việc gì đó. Sống đến như bây giờ thật chán quá đi. Rất xin lỗi. Chỗ ta đây chẳng có công việc gì cả. Anh ta nghe vậy thất vọng bỏ đi. Ngày tháng cứ trôi đi. Anh ta thực sự không chịu nổi. Lại tìm đến Diêm La. Tôi không thể sống như bây giờ được nữa. Nếu ngài không cho tôi làm việc, tôi thả xuống địa ngục còn hơn. Chủ nhân cung điện ngạc nhiên đáp, đây chính là địa ngục rồi mà. Anh ta câm lặng, chẳng biết nói gì hơn. Bạn thấy không? Đó chẳng phải chính là cuộc sống mà chúng ta mong muốn xưa nay hay sao? Không phải làm gì. Ngày ngày muốn ăn thì ăn, muốn ngủ thì ngủ, lại chẳng bị ai làm phiền. Thế nhưng sống mãi trong trạng thái an nhàn ấy như anh chàng kia trải nghiệm chẳng khác nào một sự dày vò. An nhàn quả thực mang lại cho chúng ta cảm giác yên tĩnh và sự nghỉ ngơi. Nhưng cuộc sống nhàn hạ trường kỳ tháng 5 năm lại chẳng khác nào sống dưới địa ngục. Người xưa có câu nói rất hay, nước chảy không thối, trục cửa không mọt. Ngụ ý con người chăm chỉ hoạt động, làm lụng thì sẽ không bị lạc hậu, kém cỏi, mài mòn đi. Nhà khoa học người Mỹ Franklin từng nói câu tương tự, thói lười biếng cũng giống như rỉ sét, gây hại cho thân xác chúng ta hơn cả sự lao động vất vả. Chiếc chìa khóa thường xuyên dùng sẽ luôn sáng bóng. Để thấy rằng, mưu cầu an nhàn thật nguy hại. Bất luận ở hoàn cảnh nào, hễ ở trong trạng thái an nhàn, bất cứ lúc nào chúng ta cũng có khả năng bị nguy cơ xâm nhập, và chúng ta ngày càng trở nên an dật, yếu đuối, mất hết sức chống chọi.
Chúng ta nên biết rằng sự cạnh tranh trong cuộc sống vốn rất khốc liệt và tàn nhẫn. Chỉ những ai đã chuẩn bị đầy đủ mới có cơ hội sống sót. Đừng để bản thân dừng quá lâu ở vùng dễ chịu, mà phải tìm cách đột phá khỏi nó. Hãy tự hỏi chính mình, bạn có yêu thích công việc đang làm hiện tại không? Điều gì khiến bạn bước vào sự an nhàn, đánh mất động lực, không chịu đột phá? Thế rồi căn cứ theo kỳ vọng và động cơ của bản thân để đặt ra một mục tiêu phù hợp với dự định của mình. Một khi có mục tiêu rõ ràng, bạn sẽ tràn đầy động lực tiến bước về cái đích phía trước. Và nhớ, quan trọng nhất vẫn là phải hành động. Chỉ hô khẩu hiệu thôi phòng có ích gì. Từ bỏ an nhàn nhất thời, bay đến huy hoàng tương lai. Có những người ngày qua ngày vẫn mơ mộng những điều hão huyền, hứa hẹn rất nhiều điều to tát nhưng lại sống một cuộc đời tùy tiện. Thể hiện quyết tâm cao chất ngất nhưng lại tiếp tục những tháng ngày duy ngã độc tôn cuộc sống hỗn độn như vậy. Biết đến khi nào mới kết thúc những năm tháng tầm thường như vậy? Rốt cuộc đến khi nào mới chấm dứt? Khi sự an nhàn đã trở thành miếng gân gà dai nhanh nhách, từ bỏ nó không chỉ cần sự dũng cảm, mà còn là trí tuệ. Người trong tay lúc nào cũng giữ khư khư hạt giống thì đến kỳ xuân tận vẫn sẽ chẳng thể gieo trồng. Chỉ có ai thức thời dám buông tay gieo đúng dịp xuân đến mới gặt hái được vụ mùa bội thu. Có hai chàng thanh niên vốn là anh em họ. Một người tên Polo, một người tên Bruno. Đều là những người có chí lớn. Bọn họ sống trong một ngôi làng nhỏ ở nước Ý. Hai người rất thân thiết với nhau và mỗi người đều có những ước mơ cao xa. Bọn họ thường bàn luận hăng say rằng một ngày nào đó và bằng một cách nào đó, mình sẽ trở thành người giàu nhất thôn. Bọn họ không chỉ thông minh mà còn rất chăm chỉ. Thứ mà họ cần chỉ là cơ hội. Một ngày nọ, cơ hội đã đến. Mọi người trong thôn quyết định thuê người chở nước từ con sông lân cận về hồ trữ nước tại sân chung của thôn. Trưởng thôn giao công việc này cho Polo và Bruno. Hai người xách hai cái xô chạy đến bờ sông bắt đầu chăm chỉ làm việc. Hết một ngày, bọn họ đã đổ đầy nước vào hồ trữ. Trưởng thôn trả công cho họ mỗi xô 1 đồng. Giấc mơ của chúng ta cuối cùng đã thành sự thực. Bruno hét lên sung sướng. Tôi không dám tin vào sự may mắn của mình. Nhưng Polo thì không nghĩ như vậy. Lưng anh ta vừa đau vừa buốt. Đôi tay đã sung phồng vì phải xách bao nhiêu xô nước. Anh ta sợ sáng nào tỉnh dậy cũng phải làm công việc này. Thế là anh ta tự nhủ rằng phải tìm ra cách tốt hơn, đưa được nước sông vào thẳng trong làng. Sáng sớm ngày thứ hai, khi bọn họ xách xô chạy đến bờ sông, Polo nói, Bruno, tôi có một kế hoạch này. Một xô nước chỉ được trả công 1 đồng. Lại còn phải xách đi xách lại vất vả như vậy. Chẳng thà chúng ta làm một đường ống dẫn nước, đưa nước sông dẫn thẳng vào trong làng. Bruno giật mình kinh ngạc. Một đường ống sao? Ai đã từng nghe chuyện như vậy chứ? Bruno lớn tiếng khuyên can. Polo, chúng ta đã có một công việc rất ổn. Một ngày tôi có thể xách 100 xô nước. Vậy là một ngày được 100 đồng đấy. Tôi thành người giàu rồi. 1 tuần sau, tôi sẽ mua được một đôi giày mới. 1 tháng sau, tôi có thể mua một con bò. 6 tháng nữa, tôi sẽ xây một ngôi nhà mới. Chúng ta đang có công việc tốt nhất thị trấn. Cả đời sẽ chẳng phải lo lắng gì nữa. Hãy từ bỏ giấc mơ ống nước hão huyền kia đi. Polo không phải là người dễ dàng từ bỏ. Anh ta nhẫn nại giải thích kế hoạch này cho người bạn thân nhất của mình. Chỉ tiếc là vẫn không thể làm lung lay suy nghĩ của Bruno. Thế là Polo quyết định, cho dù chỉ có một mình cũng phải thực hiện kế hoạch này. Anh ta dùng một phần thời gian ban ngày để đi xách nước, rồi dùng phần thời gian còn lại vào cuối tuần để tự làm đường ống của mình. Anh ta biết rằng để đào được một đường dẫn nước trên vùng thổ những rắn như đá thế này là một điều vô cùng vất vả. Cũng biết thu nhập được trả dựa trên số thùng nước gánh về sẽ rất ít ỏi. Có thể phải đợi vài năm nữa, đường dẫn nước kia mới mang lại hiệu quả. Nhưng Polo vẫn nhất mực tin tưởng mơ ước của mình sẽ thành hiện thực. Thế nên anh ta on to phải GOB tóm Gron su OUBFB Stun dốc toàn lực để làm. Không lâu sau, Bruno cùng với dân làng bắt đầu chế cười Polo, gọi anh ta là Polo kẻ đào đường nước. Bruno kiếm được nhiều hơn gấp bội so với Polo. Anh ta thường xuyên khoe khoang những món đồ mới mua với Polo. Anh ta mua một con lừa, một bộ yên da mới toanh, xích nó ở bên cạnh ngôi nhà 2 tầng mới xây của mình. Anh ta còn mua quần áo mới, ngày ngày xơi những món ngon trong quán ăn.
Dân làng tôn kính gọi anh ta là ngài Bruno. Anh ta thường ngồi trong quán rượu, vung tiền mời mọi người uống thỏa thích. Ai nấy đều hào hứng chúc tụng, tỏ ra vô cùng nhiệt tình với những chuyện cười mà anh ta kể, còn cố ý cưới lớn để hùa theo anh ta. Khi Bruno dương dương tự đắc thì mỗi buổi tối và dịp cuối tuần, Polo vẫn đang miệt mài đào đường dẫn nước. Suốt mấy tháng trời, sự nỗ lực của Polo vẫn chưa tiến triển là mấy. Anh ta làm việc rất vất vả hơn cả Bruno, bởi vì buổi tối và cuối tuần Polo vẫn phải làm việc. Nhưng Polo không ngừng tự nhắc nhở bản thân rằng ước mơ được thực hiện trong ngày mai phải được xây dựng trên sự hy sinh của hiện tại. Từng ngày qua đi, anh ta tiếp tục đào, mỗi lần chỉ đào được 1 cm. Hết 1 cm lại đến 1 cm, rồi trở thành 1 mét. Anh ta vừa vung xẻng xúc vào từng thớ đất cứng ngạnh, vừa lặp đi lặp lại câu nói này. Hết 1 cm lại đến 1 cm, rồi trở thành 1 mét. Sau đó sẽ là 10 mét, 20 mét, 100 mét. Sự đau đớn ngắn hạn sẽ mang đến kết quả dài hạn. Sau khi hoàn thành xong công việc mỗi ngày, Polo sức cùng lực kiệt, Lê bước trở về căn nhà đơn sơ của mình. Anh ta luôn tự động viên mình như vậy. Polo đo lường hiệu suất làm việc của mình bằng cách đặt ra mục tiêu cho mỗi ngày. Polo nhất mực kiên trì như vậy là vì anh ta biết rằng sớm muộn so với áp hy sẽ có một ngày, sự hồi đáp sẽ lớn hơn rất nhiều sinh hiện tại. Ngày qua ngày, tháng qua tháng, thời gian cứ thế trôi đi. Đến một ngày Polo nhận ra rằng đường dẫn nước của mình đã xong được một nửa. Điều đó cũng có nghĩa là ta chỉ cần xách nước một nửa quãng đường so với trước đây. Polo cũng dùng khoảng thời gian dư ra đó để tiếp tục đào đường dẫn. Và cuối cùng ngày đường dẫn nước hoàn thành cũng sắp đến gần. Khi nghỉ ngơi, Polo thấy người bạn thân Bruno của mình vẫn đang vất vả xách nước đường xa. Lưng của Bruno ngày càng gù. Hơn nữa do lao lực lâu ngày, bước chân cũng bắt đầu chậm dần. Bruno tỏ ra rất bực bội, không vui. Dường như anh ta chán trường vì định mệnh đã bắt anh ta phải đi xách nước vất vả như vậy. Thời gian ngủ nghỉ ngày càng ít. Trái lại Bruno thường xuyên sa đà ở quán rượu. Khi Bruno bước vào, những khách quen trong quán đều thì thầm với nhau, Bruno kẻ xách thùng đến rồi. Khi một gã say trong thị trấn bắt chước điệu bộ lưng gù, lê đôi bàn chân đi gánh nước của Bruno, mọi người đều bật cười ha hả. Bruno không còn mời rượu mọi người nữa, cũng không kể chuyện cười nữa. Anh ta chỉ lặng lẽ ngồi trong một góc tối tăm, những bình rượu rỗng la liệt xung quanh. Cuối cùng thời khắc trọng đại của Polo đã đến, đường dẫn nước hoàn thành. Dân làng chen nhau đến xem nước sông đã được dẫn thẳng vào trong làng. Giờ đây làng họ đã có nguồn nước trong lành không bao giờ cạn. Những làng lân cận cũng có nhiều người chuyển đến làng này để ở. Ngôi làng ngày càng phát triển và sung túc hơn xưa. Đường dẫn nước hoàn thành. Polo không còn phải đi xách nước nữa. Cho dù anh ta có làm nữa hay không, nước sông vẫn cuồn cuộn chảy theo đường dẫn. Khi anh ta ăn cơm, nước đang chảy vào. Khi anh ta ngủ, nước cũng chảy vào. Khi anh ta cuối tuần rong chơi, nước vẫn đang chảy vào. Nước chảy vào trong làng càng nhiều, số tiền chảy vào túi Polo cũng càng nhiều. Rất nhiều người đã quen với sự an nhàn nên ngày càng sợ mạo hiểm, ngày càng muốn né tránh trách nhiệm, ngày càng để cho lý tưởng của mình nhạt dần. Bắt đầu cái gọi là cuộc sống an nhàn, thái độ thanh nhàn, thực ra chỉ là lừa mình dối người mà thôi. Hôm nay cứ an tư nguy, nỗ lực phấn đấu, ngày mai chúng ta mới có thể thành thơi thực sự, đạt được thành công. Nếu hôm nay chỉ biết an nhàn hưởng thụ, không có chí tiến TH, ngày mai chắc chắn sẽ phải nhận trái đắng, vấp ngã không thể gượng dậy. Thoát khỏi ràng buộc, vượt qua nghịch cảnh của nội tâm. Tôi từng nghe bài diễn giảng của Du Mẫn Hồng. Trong đó có một đoạn khiến tôi ấn tượng sâu sắc. Thực tế, cả đời người luôn có những điều ràng buộc. Cho dù là cuộc sống khốn khó hay địa vị xã hội, cho dù là tập tục truyền thống hay giáo điều, pháp luật. Sự phản kháng của sinh mệnh chính là quá trình múa một điệu múa thật tuyệt vời ngay trong những ràng buộc đó. Một cuộc sống không ràng buộc trái lại khiến chúng ta cảm thấy thật trôi nổi và nhạt nhòa. Sự ràng buộc của cuộc đời và sự nỗ lực để thoát khỏi ràng buộc mới khiến cuộc đời chúng ta trở nên giá trị và đẹp đẽ. Đúng là như vậy. Sự ràng buộc giống như bài chú thắt chặt vòng kim cô trên đầu Tôn Ngộ Không,
khiến chúng ta đau đớn vô cùng. Từ thời niên thiếu, chúng ta đã thèm khát tự do, mong muốn thoát khỏi nhà trường, thoát khỏi bàn tay sắt của cha mẹ. Rời khỏi nhà trường, bước chân vào xã hội, chúng ta lại khao khát thoát khỏi thế giới cơm áo gạo tiền này. Thành ra lập nghiệp rồi, chúng ta lại khao khát cuộc sống một thân một mình. Sự ràng buộc có vẻ vô hình, nhưng lại thực sự tồn tại. Năm 2008, vận động viên Nga Yelena Isinbayeva phá vỡ kỷ lục thế giới môn nhảy sào nữ lần thứ 26, đưa kỷ lục thế giới dành cho các môn thi đấu ngoài trời tăng lên mức 5.05 mét. Ngày 18 tháng 8 năm 2009, trong vòng chung kết bộ môn điền kinh thế giới lần thứ 12 được tổ chức ở Berlin, Isinbayeva quyết tâm phá kỷ lục thế giới lần thứ 27. Trả lời phỏng vấn truyền thông quốc tế trước giờ thi đấu, cô vô cùng tự tin, tôi đã chuẩn bị rất kỹ cho lần này. Tôi rất tự tin. Thậm chí tôi đã tưởng tượng ra cảnh mình đạt huy chương vàng. Huấn luyện viên Petrov cũng bày tỏ, ngôi quán quân đã nằm trong dự liệu của chúng tôi. Isinbayeva phải chờ khoảng 1 tiếng để bước vào lần nhảy đầu tiên của mình. Khi các đối thủ khác phải dừng bước ở mức 4.55 mét, cô vẫn mặc chiếc áo khoác dày, nằm nhàn nhã ở khu vực nghỉ, chuẩn bị các động tác thả lỏng. Khi mức sào nâng lên 4.70 mét, đại đa số tuyển thủ đều đã rút lui. Cô mới ngồi dậy chuẩn bị, suy xét xem nên bắt đầu hành trình giành ngôi quán quân của mình ở mức sào nào. Thế nhưng kết thúc hoàn toàn trái với dự liệu của mọi người. Đó là Isinbayeva thi đấu cuối cùng, nhưng cô đã không mang lại sự hào hứng cho mọi người. Lần nhảy đầu tiên của cô ở mức 4.75 mét thất bại. Trong khi lúc này, tuyển thủ Ba Lan Rogowska đã vượt qua mức xà 4.75 mét ngay trong lần nhảy đầu tiên, khiến cho Isinbayeva không thể không thử sức ở mức xà 4.80 mét. Với Isinbayeva mà nói, mức xà này không phải quá khó, nhưng lần này do cắm sào quá muộn nên cô lại tiếp tục thất bại. Sau 2 lần nhảy thất bại, Isinbayeva lâm vào bước đường cùng, bởi lẽ cô bắt buộc phải thành công trong lần nhảy cuối mới có thể giữ được huy chương vàng. Sau khi lựa thế đứng ở vạch xuất phát, Isinbayeva vỗ thêm bột ma sát lên cây sào trên tay, đoạn giơ 2 tay ra hiệu cho khán giả. Đây cũng là lần nhảy cuối cùng của cô trong vòng chung kết lần này. Trong quá trình nhấc sào, chạy lấy đà rồi vọt lên không trung, cây sào ngang ở mức 4.80 mét cũng rơi xuống cùng Isinbayeva. Sân vận động Olympic vang lên những tiếng xì xào, bàn tán. Những khán giả có mặt ngày hôm đó chẳng thể ngờ được chuyện này lại xảy ra. Nữ hoàng môn nhảy sào nữ lại kết thúc phần thi của mình với cả 3 lần nhảy thất bại. Đã vậy còn thất bại không thể nào tủi nhục hơn. Isinbayeva sức cùng lực kiệt, bất giác ngồi chết lặng ngay dưới nền đất. Cô buồn tủi lấy khăn che mặt, khóc không thành tiếng. Vận động viên đang bảo vệ ngôi quán quân và cùng lúc nắm giữ kỷ lục thế giới lại bất ngờ có một thất bại thảm hại trong sự nghiệp của mình, gây nên cú sốc lớn trong vòng chung kết. Cô vô cùng tuyệt vọng. Thế nhưng sự tuyệt vọng đó không kéo dài sang ngày thứ 2. Isinbayeva chỉ mất 1 ngày để trở lại với trạng thái bình thường. Một lần nữa xuất hiện với thần thái rạng ngời trước mặt hàng vạn khán giả. Đối với lần thất bại này, Isinbayeva đánh giá, có thể sẽ có người nói rằng tôi đã có tất cả nên chẳng còn tham vọng, chẳng còn động lực. Thế nhưng tôi vẫn ngày ngày kiên trì tập luyện, quyết tâm đạt được những mục tiêu cao hơn. Điều quan trọng là áp lực mà tôi phải gánh chịu quá lớn. Áp lực này bao gồm tổ quốc, gia đình, bạn bè, các nhà tài trợ và tất cả những người ủng hộ tôi. Tôi luôn tự nhủ rằng mình phải thắng. Áp lực này cộng với sự kỳ vọng quá lớn đã trở thành khối đá nặng nề lơ lửng trên đầu. Bất cứ lúc nào cũng có thể đè bẹp tôi. Mặc dù cả đêm thi đấu tôi vẫn cảm thấy rất ổn. Tất thảy đều khiến tôi thoải mái. Tôi cũng rất tự tin. Nhưng chính cảm giác thoải mái và sự tự tin cao độ nên tôi mới nâng thêm 5 cm. Không ngờ lại có kết quả như vậy. Hiển nhiên, chính sự tự tin thái quá và áp lực cực đại đã khiến tôi sụp đổ. Tôi đã thua chính bản thân mình. Nghe xong nhận định của Isinbayeva, huấn luyện viên cũng kiểm điểm bản thân khi cô ấy không vượt qua nhảy thứ 2. Tôi đã nổi trận lôi đình, điên cuồng hò hét, làm sao vậy? Sao lại không nhảy? Mau nhảy đi. Vô hình chung đã trói buộc cô ấy, càng tăng thêm áp lực cho cô ấy. Isinbayeva cũng là người chứ không phải thần thánh. Thất bại là điều bình thường. Tôi tin rằng với tài năng của cô ấy, Isinbayeva hoàn toàn có thể tìm lại chính mình.
Khi được hỏi về dự định sau này, Isinbayeva tỏ ra tự tin, xem ra sau khi trở về tôi phải bình ổn lại tâm trạng của mình, để cuộc sống nhẹ nhàng tiếp tục. Tôi vẫn đặt cho mình mục tiêu phá kỷ lục thế giới, cho dù biết rằng điều đó không dễ thực hiện. Tôi cần phải vứt bỏ áp lực nặng nề trên vai, như vậy mới có thể tìm lại chính mình. Chỉ khi gạt bỏ được những khúc mắc, mở ra một cánh cửa cho tâm hồn, để niềm vui tìm đến mới có thể chiến thắng chính mình. Trên đường đời mỗi người, đều có những đoạn đường núi gập ghềnh, những chặng đường đèo khúc khuỷu và lòng sông chảy xiết đôi bờ. Thế nhưng có những người cả đời vinh quang chói lọi, cũng có người chìm trong lao khổ. Tại sao lại như vậy? Chính là vì khi phải đối mặt với sự ràng buộc, mỗi người sẽ có thái độ khác nhau. Có những chuyện cứ khăng khăng cố chấp, chưa chắc đã là chân lý 100%. Thoát khỏi sự ràng buộc, chưa biết chừng có thể nhìn thấy phong cảnh đẹp đẽ hơn. Chẳng ai có thể thuận buồm xuôi gió cả đời, cũng chẳng ai cả đời chắc chờ. Núi chùm khe bọc ngờ không lối, liễu rậm hoa thưa lại có làng. Hai câu thơ trong bài Du Sơn Tây Thôn của Lục Du. Sơn trùng thủy phục nghi vô lộ, liễu ám hoa minh hữu nhất thôn. Bản dịch Nguyễn Bích Ngô, theo thơ Lục Du, nhà xuất bản Văn học, 1971. Hai câu thơ ý nói, khi thấy tình huống không còn đường tiến nữa thì đột nhiên xuất hiện chuyển biến và hy vọng. Thoát khỏi sự ràng buộc, vượt ra khỏi nghịch cảnh của nội tâm, vượt qua trở ngại trong tâm hồn, tiếp tục lên đường, bạn sẽ phát hiện ra rằng mình càng bay càng cao, tâm trạng càng tươi vui, rạng rỡ. Những điều bạn muốn, trước sau cũng đến tay. Mùa hè năm 2005, Cách Tử mang theo hai gánh hành lờ cùng tâm trạng tò mò, bước vào chặng hành trình đầu tiên của mình. Tây An giữa tháng 9 vô cùng nóng nực. Ngôi trường đại học mà Cách Tử vốn rất chờ đợi hóa ra lại không đẹp như cô tưởng. Cô cố lấy sức để đi điểm danh, lĩnh chân màn, nhận ký túc xá, dọn dẹp đồ đạc. Trong mấy năm học đại học thì cha mẹ ly hôn. Thế nên cứ mỗi dịp nghỉ hè hay lễ Tết, Cách Tử chẳng biết sắp xếp thế nào mới hợp lý, để cả cha lẫn mẹ đều cảm thấy vừa lòng. Thế nên cô quyết định sẽ chẳng ở đâu lâu, về thăm cha mẹ vài ngày rồi đi làm thêm dịp nghỉ hè. Cách Tử cảm thấy bản thân thật may mắn, mùa hè nào cũng có thể kiếm được chút tiền. Dịp nghỉ hè năm thứ nhất đại học, cô làm công việc tiếp đón các bậc phụ huynh cho một công ty khai phá tiềm năng trẻ em. Mùa hè năm thứ hai, cô và bạn học cùng nhau chiêu sinh, mua được chiếc laptop đầu tiên trong đời. Dịp nghỉ hè năm nào cô cũng phải bươn trải vô cùng bận rộn, vất vả. Thi thoảng nghĩ đến tình cảnh hiện tại của cha mẹ, cô lại rất thấy buồn. Đến giờ cô vẫn không muốn về nhà, nơi đó chất chứa quá nhiều ký ức. Mỗi lần về là y như rằng cô lại bất giác bật khóc. Tháng 8 năm 2009, Cách Tử lần đầu tiên đi máy bay, lần đầu tiên đến một thành phố biển, lần đầu tiên cảm nhận gió biển mơn man, lần đầu tiên nhìn thấy Hồng Kông ở phía bên kia bờ đối diện, lần đầu tiên nhìn thấy những hàng dừa, lần đầu tiên biết thế nào là nhịp sống nhanh. Cô mang theo tâm trạng mong đợi và hào hứng, bắt đầu cuộc sống ở Thẩm Quyến. Công ty chỉ cho Cách Tử 3 ngày để tìm nhà. Trong 3 ngày đó, Cách Tử không biết đã phải bao lần dầm mưa ướt như chuột lột, đi khắp đường cùng ngõ hẻm, đi hết cả 3 quận Nam Sơn, Phúc Điền, La Hồ, sau đó vào các phường phố và xóm. Cô không biết mình đã đi bao nhiêu cây số, cũng không biết đã ngồi lên bao nhiêu chuyện xe bus. Buổi tối trở về nhà tắm gội, Cách Tử đột nhiên cảm thấy đùi mình đau nhức. Cúi xuống xem mới phát hiện ra cả hai bên má đùi đã bị chảy xước cả. Thân thể mệt mỏi cộng với cảm giác vô vọng khiến toàn thân cô bải hoài, rã rời. Cách Tử chỉ biết ngồi xuống, ôm lấy hai gối, mặc cho vòi nước tuôn xuống, bật khóc từng tiếng nghẹn ngào. Nhịp sống gấp gáp ở đây không cho phép cô dành quá nhiều thời gian cho cảm xúc cá nhân. Vì tiền phòng tiền điện nước rồi chi phí sinh hoạt, cô phải cố sức bươn trải. Nghĩ đoạn, cô lau khô nước mắt, ổn định cảm xúc, rồi tiếp tục hành trình tìm phòng trọ từ sáng đến khuya của mình. Cuối cùng cô cũng tìm được một căn phòng trọ ở ghép tại một khu trong quận Nam Sơn, với tiền thuê 1.000 tệ. Nơi cô ở chỉ cách hai công viên giải trí Window of the World và Happy Valley Shenzhen khoảng 10 phút đi bộ. Vậy mà trước khi rời khỏi Thẩm Quyến,
Cô vẫn chưa từng đến Window of the World. Đến nay vẫn không biết khung cảnh bên trong như thế nào. Cứ nghĩ rằng mình sẽ có rất nhiều thời gian. Khi nào rảnh sẽ đi một chuyến. Nhưng bây giờ xem ra có rất nhiều việc đều giống như vậy. Đã nghĩ đến thì phải lập tức làm ngay. Bởi vì cụm từ sau này thực sự không đáng tin chút nào. Có rất nhiều việc chúng ta cần phải làm. Nhưng chỉ vì hứa rằng sau này sẽ thế này thế nọ, nên cuối cùng chẳng đi đến đâu. Một thời gian sau, Cách Tử lại đi thuê một căn nhà mới. Cô bắt đầu dậy sớm đi xe bus. Buổi tối ra siêu thị tranh nhau mua rau củ giá rẻ cùng với các bà, các mẹ. Một cô gái lần đầu đến Thẩm Quyến như cô chẳng có bất cứ người bạn nào. Lộ trình một ngày lúc nào cũng là phòng trọ, công ty, siêu thị. Cách Tử là một cô gái tuy nhỏ nhắn nhưng rất mạnh mẽ, luôn có tinh thần không chịu bỏ cuộc. Sau này cô còn đến Thiên Tân, Bắc Kinh, Sơn Tây. Cách Tử nhảy rất đẹp. Bữa tiệc cuối năm của công ty, còn múa điệu múa Mông Cổ truyền thống. Kết thúc bài múa, cô nhận được sự hoan hô nhiệt liệt của đồng nghiệp. Cách Tử còn có vẻ ngoài xinh đẹp, tính cách độc lập. Cô có rất nhiều vệ tinh vây quanh. Cuối cùng sau 5 năm bôn ba khắp nơi, Cách Tử quyết định lấy chồng, định cư ở Thái Nguyên. Cô gái bé nhỏ nhưng kiên cường ấy vẫn giữ được những đức tính tốt đẹp nhất của mình. Nét đẹp vẫn thanh thoát không nhuốm bụi hồng trần. Cô nữ sinh chưa từng dừng bước năm nào. Giờ đã sinh con đẻ cái, trở thành một bà nội trợ điển hình. Mỗi giai đoạn trong cuộc đời, cô đều đã làm tất cả những điều tốt nhất trong khả năng của mình. Cuộc sống thời đại học của Cách Tử không được coi là sung túc, nhưng do sự nỗ lực của bản thân nên cũng không thua kém so với chúng bạn là bao. Đôi khi còn sống tốt hơn cả họ. Đến nay, Cách Tử cũng đã được sống cuộc đời mà mình mong muốn, giúp chồng nuôi dạy con. Chồng cô chịu trách nhiệm kiếm tiền nuôi gia đình, còn cô thì chịu trách nhiệm phải ngày ngày xinh đẹp như hoa. Cách Tử vẫn tin tưởng rằng, bạn mong ước một cuộc đời như thế nào thì chỉ có bản thân bạn làm được mà thôi. Cuộc đời có rất ít đường tắt. Hãy chậm rãi sải bước. Những khổ nhọc chúng ta trải qua, đến một ngày sẽ mang đến cho chúng ta quả ngọt. Bạn không thể thay đổi ngày hôm qua, nhưng có thể thay đổi hôm nay và ngày mai. Bạn còn nhớ câu chuyện cà rốt, trứng gà và cà phê không? Một cô gái nọ thất tình, ngày ngày chìm trong buồn rầu, phiền muộn, mất niềm tin với cuộc đời. Cha cô là một đầu bếp. Để giúp con gái mình thoát khỏi tâm trạng tồi tệ, cha ông quyết định làm một thử nghiệm. Tất cả đã chuẩn bị đâu vào đấy. Ông gọi cô đến bên cạnh. Tiếp đến, ông đun 3 nồi nước, lần lượt cho cà rốt, trứng gà và cà phê vào rồi tiếp tục đun. Rất nhanh sau đó, củ cà rốt cứng ngắc dần luộc chín. Quả trứng vốn rất dễ vỡ đã trở nên rắn chắc. Điều thú vị nhất là cà phê. Sau khi cho vào nồi nước sôi đã thành nồi cà phê thơm nồng. Ông dùng sự thực để nói với con gái rằng phải dũng cảm đối diện với những nỗi đau trong cuộc sống. Đây quả là một cách biểu đạt thú vị. Đối diện với những khó khăn cũng tựa như một nồi nước sôi ùng ục. Chúng ta sẽ trở nên chín mềm như cà rốt, càng chắc chở càng cứng rắn như trứng gà, hay sẽ giống như cà phê, biết thay đổi bản thân, thay đổi hoàn cảnh. Một người nọ muốn học vẽ nhưng vẫn mãi chần chừ, do dự, không hạ quyết tâm được. Anh ta đi hỏi ý kiến bạn bè, tớ muốn học vẽ tranh, nhưng 4 năm nữa là 40 tuổi rồi. Ở tuổi này còn học vẽ tranh gì nữa nhỉ? Chẳng phải đã già rồi sao? Người bạn đáp, tại sao lại không được chứ? Dù không học vẽ tranh, 4 năm nữa cậu vẫn sẽ 40 tuổi thôi. Nghe câu nói của bạn, anh ta như bị tạt một gáo nước lạnh. Cũng là từng ngày sống như vậy. Tại sao không làm những điều mình thích? Ngày hôm sau, anh ta lập tức đi đăng ký học. Cuộc sống chẳng cần bất cứ cái cớ hay lời ngụy biện nào cả. Bạn có thể tận dụng từng giây, từng phút của hiện tại để làm những việc bạn muốn. Đừng để ý đến sự đánh giá và ánh mắt của người khác. Bởi nhịp đập trong trái tim và cuộc đời của bạn đều thuộc về bạn. Việc bản thân bạn được sống một cuộc đời thú vị quan trọng hơn tất thảy mọi thứ. Tháng 8 năm 2007, Park Geun-hye lần đầu tiên tham gia vị trí ứng cử viên tổng thống trong nội bộ đảng. Kết quả cuối cùng là với số phiếu ủng hộ ít ỏi, bà không được chọn. Khi Park Geun-hye phát biểu bế mạc hội nghị, cả khán phòng im ắng khác thường. Tất cả mọi người đều muốn biết sau khi thất bại, bà sẽ nói gì.
Một số người thậm chí còn cười trên nỗi đau của bà. Điều khiến mọi người bất ngờ là Park Geun-hye trên bục phát biểu không hề tỏ ra chán chường. Bà điềm tĩnh nói, tôi xin thừa nhận sự thất bại trong quá trình tuyển cử. Tôi thực lòng chấp nhận và thể hiện sự tâm phục khẩu phục với kết quả này. Kể từ ngày hôm nay, tôi sẽ cố gắng làm tốt chức trách của mình, ủng hộ nhiệt thành ứng cử viên Tổng thống Lee Myung-bak. Để thực hiện quá trình chuyển giao chính quyền, tôi nguyện sẽ tay không lập nghiệp, phấn đấu đến cùng giống như Lee Sun-shin. Là một viên tướng thủy quân nổi tiếng của Triều Tiên, lập nhiều công trong quá trình chiến đấu chống lực lượng hải quân Nhật Bản trong chiến tranh Nhật Bản, Triều Tiên 1592 đến 1598. Hội trường trong phút chốc vang dội tiếng vỗ tay ghi nhận. Những người dành sự quan tâm cho Park Geun-hye trông thấy sự điềm tĩnh của bà như vậy cũng cảm thấy yên tâm. Ngày thứ hai sau khi thất bại trong cuộc tuyển cử, hơn 40 nghị viên nội bộ đã đến nơi ở của bà Park để an ủi, động viên bà. Trong khi trò chuyện, không ít người không kìm được cảm xúc mà bật khóc tức tưởi. Nhưng Park Geun-hye từ đầu chí cuối vẫn giữ nụ cười, còn đùa rằng tôi đã khiến cánh đàn ông các ngài khóc rồi. Đã thất bại thì không cần phải tỏ ra bị thương, sầu não, mà phải tìm ra nguyên nhân thất bại. Từ đó rút ra những bài học kinh nghiệm có giá trị hơn đối với cuộc đời chúng ta. Thượng đế vốn đã sắp đặt sẵn trùng trùng trở ngại để chúng ta vượt qua. Đối diện với nghịch cảnh, có người sẽ ngược dòng tiến lên, có người chỉ nhiệt tình được dăm 3 phút, có người thì sợ hãi, nản chí. Đương nhiên, thái độ khác nhau cũng sẽ đưa đến kết quả khác nhau. Có người được thưởng thức quả ngọt chiến thắng, cũng có người vẫn đang trắng đôi tay. Cuộc đời bạn dù tồi tệ thế nào, bất luận gặp phải bao nhiêu khó khăn, bạn đều phải giữ vững niềm tin rằng mình có thể thay đổi hoàn cảnh. Tuyệt đối không được lơ là, không được nghĩ rằng cuộc đời vẫn còn dài lâu, vẫn còn đủ thời gian để thực hiện rất nhiều việc. Kỳ thực điều cốt yếu của cuộc sống là nắm bắt từng giây từng phút để làm những việc mà bạn thấy quan trọng. Chỉ như vậy, bạn mới có thể thực sự trải nghiệm được tinh túy của cuộc sống.